안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 평안하셨습니까? Mọi người có bình an không ạ? 네, 건강이 안 좋으신 분들이 많이 계신 것 같아서 Có vẻ như có nhiều anh chị em sức khỏe không tốt ạ. 퇴원하신 분들도 계시고 Cũng có anh chị em mới xuất viện ạ. 하여튼 건강 관리를 잘 하셔야 될 것 같습니다. Mong rằng chúng ta có thể quản lý sức khỏe của mình thật tốt ạ. 같이 아프신 분들을 위해서 좀 같이 기도해 주시고 Mong mọi người cũng cầu nguyện cho những anh chị em đau ốm ạ. 관심을 가져주시면 Và 좋겠습니다. cũng quan tâm đến mọi người ạ. 제가 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 전능하신 아버지 하나님, 저희를 구원하시고 영원한 생명을 주심을 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng quyền năng đã cứu vớt chúng con và ban cho chúng con sự sống đời đời. 주님께서 많은 능력을 갖고 계신 것처럼 저희가 주님을 따라 주님의 능력을 행할 수 있도록 도와주시옵소서. Giống như Chúa là đấng có nhiều quyền năng, nguyện xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể làm theo những quyền năng của Chúa. 연약한 저희들 마음을 강하게 해주시고 Xin Chúa làm cho tấm lòng yếu đuối của chúng con trở nên mạnh mẽ. 미련한 저희들을 지혜롭게 해주시옵소서. Xin Chúa làm cho chúng con những người dại dột trở nên khôn ngoan. 늘 주님의 말씀을 통해서 위로와 힘을 얻고 Và xin Chúa giúp đỡ cho chúng con luôn nhận được sức mạnh và sự an ủi thông qua lời của Chúa. 주님의 말씀을 붙잡고 확실한 길을 당당하게 갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn nắm giữ lấy lời của Chúa và đi một cách đúng đắn, một cách đường hoàng. 주님, 저희들이 믿음을 가지고 살고 있습니다. Chúng con đang mang theo đức tin mà sống. 주님께서 보여주신 이 길이 확실한 길이라는 것을 저희들에게 늘 일깨워 주시고 Xin Chúa luôn làm thức tỉnh chúng con để cho chúng con biết được rằng con đường mà chúng con đi là con đường đúng đắn. 주님께 모든 것을 걸고 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống và cược mọi thứ. 저희의 삶 가운데 역사해 주셔서 Xin Chúa cũng làm việc trong đời sống của chúng con. 저희의 삶을 통해서 주님의 귀한 일들이 역사가 나타날 수 있도록 도와주시기 Và xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để trong qua đời sống của chúng con mà có nhiều công việc quý báu có thể được xảy ra. 주님께서 내 안에 거하라 말씀하신 것처럼 우리가 교회 안에 늘 거하고 주님과 함께 동행할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn ở trong Chúa và cùng đồng hành giống như lời của Chúa đã phán, hãy cứ ở trong ta. 교회 안에 어려운 것이 있다면 주님께서 개입해 주셔서 그 모든 것을 풀어 주시기 원합니다. Nếu như trong hội thánh có điều gì khó khăn thì nguyện xin Chúa ngài can thiệp và giải tỏa những khó khăn đó. 베트남어 집회를 통해서 또 구원받은 몇몇 분들도 계십니다. Và cũng có một vài người nhận được sự cứu rỗi thông qua hội thảo Kinh Thánh tiếng Việt. 주님, 교회 안에 거해서 또 뿌리를 내리고 성장할 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ cho mọi người luôn ở trong hội thánh đâm rễ sâu xuống. 말씀을 들었지만 아직 구원받지 못한 그 귀한 영혼들 끝까지 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Và kể cả những linh hồn đã lắng nghe lời của Chúa nhưng vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi thì xin Chúa giúp đỡ để những linh hồn đó có thể đến và lắng nghe lời của Chúa đến cùng. 전도하는 모든 분들에게 지혜와 능력을 또 전도할 마음을 더해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài ban sự khôn ngoan, năng lực cũng như tấm lòng cho tất cả những người đang truyền giảng. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 성경 찾겠습니다. Chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh ạ. 에베소서 Sách Ephesos ạ, 2장입니다. đoạn 2 ạ. 에베소서 Sách Ephesos ạ, 2장 đoạn 2 ạ, 10절입니다. câu 10 ạ. 우리는 그의 만드신 바라 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위하여 지으심을 받은 자니 이 일은 하나님이 전에 예비하사 우리로 그 가운데서 행하게 하려 하심이니라. Vì chúng ta là công trình của tay Ngài, được tạo dựng trong đấng Christ Giêsu để thực hiện những việc lành mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị từ trước để chúng ta làm theo. 누구든지 그리스도 예수 안에 있으면 새로운 피조물이라고 했습니다.
Bất cứ ai nếu như ở trong đấng Christ Giêsu thì người đó được gọi là tạo vật mới ạ. 예, 우리는 그의 만드신 바라. Chúng ta là công trình của tay Ngài. 우리는 하나님이 만드신 피조물이죠. Chúng ta chính là tạo vật mà Đức Chúa Trời đã tạo ra. 예. 그런데 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위하여 지으심을 받았습니다. Chúng ta được tạo dựng trong đấng Christ Giêsu để thực hiện những việc lành ạ. 예, 여기 지으심을 받았다는 것은 Và cái câu nói rằng được tạo dựng ở đây 창조되었다라는 뜻이거든요. có nghĩa là được sáng tạo ạ. 예. 영어로는 created라고 돼 있죠. Ở trong tiếng Anh là created đúng không ạ? 창조라는 뜻입니다. Có nghĩa là sáng tạo ạ. 예. 만들다라는 영어 단어는 두 가지잖아요. made가 있고 cái từ created가 있죠. Cái từ làm ở trong tiếng Anh thì có hai từ, đó chính là từ made và từ created đúng không ạ? 예. made는 있는 재료를 조합해서 만들었다는 뜻이고요. Made có nghĩa là sử dụng những cái vật liệu có sẵn để tạo ra một cái khác ạ. create는 Còn created ạ, 없는 상태에서 창조, 만들었다는 거죠. là sáng tạo từ những cái không có thành có ạ. 여기 선한 일을 위하여 지으심을 받은 자들이라고 그랬습니다. Ở đây đã nói chúng ta là những người được tạo dựng trong đấng Christ Giêsu để thực hiện những việc lành ạ. 창조되었다라는 거예요. Tức là chúng ta đã được sáng tạo ạ. 우리가 사람으로 태어나고요. Chúng ta đã được sinh ra làm con người ạ. 그리고 거듭났다라고 그러잖아요. Chúng ta đã được tái sinh đúng không ạ? 구원받을 때 우리가 거듭나는 겁니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì tức là chúng ta đã được tái sinh ạ. 주님 우리 마음에 새로운 영을 주시고 새로운 마음을 창조하여 주옵소서. Chúa xin Chúa hãy ban cho chúng con linh mới và sáng tạo cho chúng con tấm lòng mới. 내 마음에 새로운 마음을 창조해 달라는 그런 기도를 다윗도 하고 있어요. David cũng đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời, xin Đức Chúa Trời hãy sáng tạo tấm lòng mới ở trong David ạ. 예, 구원받을 때 우리가요 새로운 마음이 창조되는 겁니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, thì trong chúng ta đã được tạo dựng một tấm lòng mới ạ. 또 우리 양심도요 새롭게 됩니다. Và lương tâm của chúng ta cũng đã trở nên mới ạ. 우리의 삶의 목적이 새로워집니다. Mục đích đời sống của chúng ta cũng đã trở nên mới ạ. 예, 우리의 삶의 방식도 새로워지는 거예요. Phương thức đời sống của chúng ta cũng đã trở nên 예, mới ạ. 구원받은 이후에는요 전혀 다른 삶을 살게 돼요. Sau khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta đã sống một đời sống hoàn toàn khác ạ. 이스라엘 백성들이 애굽에서 살던 때하고 Giữa thời điểm dân Israel sống ở trong Ai Cập 애굽을 탈출해서 홍해를 건너서 살던 때는요 완전히 다르죠. và với cái thời điểm mà dân đó xuất ra khỏi Ai Cập đi qua biển đỏ thì hoàn toàn khác nhau ạ. 구원받은 이후에는요 새로운 삶이 되는 겁니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi, đời sống của chúng ta trở nên một đời sống mới ạ. 그런데 여기에 선한 일을 위하여 지으심을 받았다고 했습니다. Nhưng ở đây có nói là được tạo dựng để thực hiện những việc lành ạ. 예, 하나님은 선하시고 Đức Chúa Trời là đấng thiện lành ạ. 하나님은 선한 일을 하시잖아요. Và Đức Chúa Trời là đấng làm công việc thiện lành đúng không ạ? 예, 그러니까 하나님의 뜻대로 하는 것 그것이 선한 일입니다. Cái việc làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì đồng nghĩa đó chính là làm việc thiện lành ạ. 우리 디도서도 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Tít ạ. 예, 디도서 Sách Tít ạ. 2장 Đoạn 2 ạ. 14절입니다. Câu 14 ạ. 그가 우리를 대신하여 자신을 주심은 모든 불법에서 우리를 구속하시고 우리를 깨끗하게 하사 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라. Là đấng đã hy sinh vì chúng ta để chuộc chúng ta khỏi mọi gian ác và tinh luyện chúng ta thành một dân tộc, một dân thuộc riêng về Ngài, là dân xuất sáng làm các việc lành. 예. 예수님은 우리를 대신해서 십자가에 자기 몸을 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã dâng thân thể của Ngài trên thập tự giá thay cho chúng ta. 내 너를 위하여 몸 버려 피 흘려 너를 구원하였다. Ta đã bỏ thân xác này xuống, đổ huyết xuống để cứu con. 예, 찬송가에 그런 가사 나옵니다. Ở trong bài thánh ca có một lời như vậy ạ. 그가 우리를 대신하여 자신을 주셨습니다. 십자가에 내어 주셨습니다. Ngài là đấng đã hy sinh vì chúng ta. Chúa đã hy sinh trên thập tự giá cho chúng ta. 그리고 모든 불법에서 우리를 구속하시고 우리를 깨끗하게 하셨습니다. Và Ngài đã chuộc chúng ta khỏi mọi gian ác và đã tinh luyện chúng ta. 그리고 그 뒤에는 이유가 나오는 거예요. Và đằng sau có nói đến lý do ạ. 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라. Để chúng ta thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân sốt sắng làm các việc lành ạ. 네, 여기도
Như ở đây ạ. 선한 일에 열심하는 친 백성이 되게 하셨다는 거죠. Ở 우리를. đây đã nói rằng là Chúa cứu vớt chúng ta là để cho chúng ta có thể trở thành một dân sốt sắng làm các việc lành ạ. 여기 친 백성이라는 단어는요. Cái từ dân ở đây ạ, 헬라어를 보면은 trong tiếng Hy Lạp ạ, 귀하게 여기는 보물이다라고 돼 있습니다. có ghi là một báu vật được xem là quý báu ạ. 그러니까 하나님은요. 이 구원받은 그리스도인을 귀하게 보시죠. Tức là Đức Chúa Trời ạ, thì xem những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi một cách rất quý báu ạ. 우리가 하나님의 가족이 됐기 때문에 Vì chúng ta đã trở thành gia đình của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 자녀가 됐기 때문에 귀한 거죠. Vì chúng ta đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời nên quý báu đúng không ạ? 예. 어떤 분이 그런 비유를 Có 하시더라고요. người thì đã lấy một cái ví dụ như thế này ạ. 예. 다이아몬드 있잖아요. 다이아몬드. Cái viên kim cương ấy ạ. 다이아몬드. Viên kim 비쌉니다. cương. Cái viên kim cương rất là mắc tiền. 다이아몬드에 똥이 묻었다고 생각해 보십시오. Hãy thử nghĩ xem viên kim cương này đã bị dính phân ạ. 더러워졌습니다. Bây giờ viên kim cương trông rất là dơ ạ. 여러분 어떻게 하시겠습니까? Nếu là mọi người sẽ làm gì đây ạ? 버려요? Mọi người 버려요? có vứt đi luôn không ạ? 못 버리죠. Không thể vứt đúng không ạ? 그거 버리면 안 돼요. 그죠? Nếu như vứt bỏ đi thì không được đúng không ạ? 예. 우리 그리스도인들도 마찬가지죠. Đối với cơ đốc nhân chúng ta cũng vậy thôi ạ. 안 좋은 게 묻을 수 있습니다. Cho dù chúng ta có thể dính những cái điều không tốt, không hay vào trong này, 더러운 게 묻을 수 있습니다. chúng ta có thể dính cái điều vấy bẩn ở trong này. 그래도 귀한 것은 여전히 귀한 거예요. Nhưng mà những điều quý báu thì nó vẫn luôn quý báu ạ. 그래서 그리스도인들은 뭘 해야 됩니까? 씻어야 되는 거죠. Bởi vậy nên cơ đốc nhân cần phải làm gì ạ? Cơ đốc nhân cần phải rửa sạch mình ạ. 예수님도 제자들의 발을 씻겨 주신 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã rửa chân cho các môn đồ ạ. 발에는 더러운 게 묻잖아요. Ở trên chân thì có nhiều cái bẩn đúng không ạ? 그러니까 씻는 게 필요한 거예요. Nên là cần rửa ạ. 우리 교제 안에는 Ở trong sự thông công của chúng ta 우리 예수님이 함께 계십니다. có Đức Chúa Giêsu ở cùng ạ. 우리 모일 때마다 Và mỗi khi chúng ta nhóm lại ạ, 성령님이 함께 계십니다. Đức Thánh Linh ở cùng với chúng ta. 예, 성령은요 물과 같으신 분이에요. Thánh Linh là đấng giống như nước ạ. 예, 우리를 씻으시는 분이에요. Ngài là đấng rửa sạch chúng ta. 주님을 만나면 우리 항상 깨끗해집니다. Khi mà chúng ta gặp Chúa thì chúng ta luôn được sạch sẽ. 우리의 마음에 더러운 것들 있어도요. Cho dù trong lòng của chúng ta có những cái vấy bẩn ạ, 주님 말씀을 통해서 nhưng mà thông qua lời của Chúa, 또 교제를 thông 통해서 qua sự thông công 우리 마음을 깨끗게 하셔요. mà tấm lòng của chúng ta được trở nên sạch sẽ ạ. 더러운 것을 씻어 주신다는 거예요. Tức là Chúa rửa sạch những cái vấy bẩn ở trong lòng chúng ta. 우리가 갖고 있는 죄가 있어도요. Cho dù chúng ta có những cái tội mà mình đang mang ạ, 예, 주님은 우리의 양심을 밝게 하셔서 nhưng Chúa làm lương tâm của chúng ta trở nên sáng lạng, 그 죄에 대한 죄책감을 갖게 하십니다. khiến cho chúng ta cảm thấy tội lỗi với tội đó ạ. 그래서 그 죄를 벗게 만드시는 거예요. Làm cho chúng ta cởi bỏ cái tội lỗi đó ra, 깨끗게 하시는 분이에요. là làm cho chúng ta trở nên thanh sạch ạ. 예, 구원받을 때 우리의 모든 죄가 씻어졌을 뿐만 아니라 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì không phải là Chúa đã chỉ rửa sạch mỗi tội lỗi của chúng ta hoàn toàn ạ, 구원받은 이후에도 mà kể cả sau khi nhận được sự cứu rỗi ạ, 여전히 우리를 깨끗게 하시는 분입니다. Chúa vẫn là đấng luôn làm cho chúng ta được trở nên thanh sạch ạ. 그리고 선한 일에 열심하는 친 백성이 되게 하려 Để chúng 우리를 ta, 구원하셨습니다. Chúa đã cứu vớt chúng ta để chúng ta trở thành một dân sốt sắng làm các việc lành ạ. 그러니까 우리를 구원하신 목적이요. Đây chính là mục đích mà Chúa cứu vớt chúng ta. 선한 일을 하게 하기 위해서예요. Đó là để chúng ta làm những việc lành ạ. 그러니까 우리가 Và 선한 일을 해야죠. Và chúng ta phải làm việc lành đúng không ạ? 주님 보실 때는 Khi mà Chúa đến ạ, 영혼을 건지는 일만큼 선한 일은 없을 겁니다. không có việc gì đời đời và thiện lành bằng việc cứu vớt linh hồn đâu ạ. 예. 전도하는 일만큼 귀한 일은 없을 Không 겁니다. có việc gì quý bằng việc truyền giảng đâu ạ. 한 사람의 지옥 갈 영혼이 Một linh hồn phải đi xuống địa ngục, 거듭나서 천국에 가는 그 일만큼 귀한 일이 어디 있겠어요? được tái sinh lại và được lên thiên đàng, đâu có việc gì là việc quý trọng hơn điều này ạ. 우리 인생은 Trong cuộc đời của chúng ta 참 복잡합니다. rất là phức tạp ạ. 이 하루라는 시간을 살아도요. Cho dù chúng ta sống một ngày thôi ạ, 이 마음이 참 저녁이 되면은 복잡해져요. khi mà đến buổi tối tấm lòng của chúng ta trở nên rất là phức tạp ạ. 여러 가지 많은 것들을 듣고 Chúng ta nghe nhiều cái ạ, 여러 가지 것들을 기웃기웃 거리면서 và vướng bận nhiều cái ạ. 세상적인 것들도 많이 들어오고 Nhiều cái ở trong thế gian nó đi vào trong chúng ta 또 nữa ạ. 평강이 깨질 일도 Và 많습니다. cũng có nhiều việc làm phá vỡ đi sự bình an của chúng ta. 하루만 살아도요. 복잡합니다. Chỉ cần sống một ngày thôi cũng rất là phức tạp ạ.
가정에서도 회사에서도 얼마나 복잡한 일들이 Kể cả 많습니까? ở trong gia đình hay ở công ty đã có biết bao nhiêu những chuyện phức tạp rồi ạ. 복잡한 삶을 살고 있는데 Chúng ta đang sống một cuộc sống rất là phức tạp ạ. 어떤 사람이 인생을 이렇게 정의했습니다. Có người thì đã định nghĩa cuộc đời như thế này ạ. 인생은 ABCD다. Cuộc đời là ABCD ạ. ABCD 있죠? ABCD ạ. A는 A anyone입니다. anyone. là anyone, tức là mọi người ạ. 누구나. Bất cứ ai. B Còn B là gì ạ? birth 태어난다. Là birth, tức là sinh ra. 그리고 D는 뭐예요? Và D là gì ạ? death Là death, 죽는다. là chết à. 그게 우리 인생의 아주 기본 골격이죠. Đó chính là một cái lộ trình rất cơ bản trong cuộc đời của chúng ta, đúng không ạ? 근데 B와 C 사이에 birth와 death 사이에 뭐가 있습니까? Nhưng mà giữa B và D thì nó có gì ạ? C. Có C à? C는 choice예요. C là gì ạ? Là choice, 선택입니다. là lựa chọn à? 이게 사람이 살아가는데 Trong lúc con người sống à, 끊임없이 선택을 하며 살아가잖아요. không ngừng nghỉ chúng ta luôn phải đưa ra những sự lựa chọn, đúng không ạ? 우리가 구원을 받은 것도 Kể cả việc chúng ta nhận sự cứu rỗi à, 우리가 구원받기를 선택했기 때문에 vì chúng ta 구원받은 거예요. đưa ra lựa chọn nên chúng ta nhận được sự cứu rỗi à. 그리고 앞으로도 Và kể cả sau này à, 우리는 많은 선택을 하며 살아갑니다. chúng ta sống và đưa ra nhiều lựa chọn à. 그 선택을 하면서 Và khi mà chúng ta đưa ra lựa chọn đó, 우리의 인생은 계속 변해가겠죠. cuộc đời của chúng ta liên tục có những cái sự biến đổi, thay đổi, đúng không ạ? 인생이 복잡한 것 같아도 Cho dù cuộc đời trông có vẻ rất phức tạp à, 사실은 단순하죠. nhưng mà thực tế 간단합니다. nó cũng rất đơn giản à. 어떤 사람은요, 그 우주의 행성의 크기를 소개하는 그런 유튜브 영상들이 있습니다. Ở trên YouTube thì cũng có những cái video giới thiệu về độ lớn của vũ trụ à. 그런 것들을 자주 본다고 하더라고요. Thấy bảo rằng người ta hay xem cái video đó à. 이 사람이 이 사람의 우리가 경험하는 그런 문제들이 큰 것 같잖아요, 그죠? Chúng ta cảm giác như những cái trải nghiệm của chúng ta nó rất là lớn, đúng không ạ? 뭔가 이제 어떤 일이 발생하면 정말 큰 일이라도 난 것처럼 Khi mà một chuyện nào đó xảy ra thì chúng ta cảm tưởng như là một chuyện gì đó rất lớn đã xảy ra, đúng không ạ? 불안해하고 Và khiến cho mình bất an, 또 화가 나고 làm mình nổi cáu à, 또 마음이 힘들고 그럴 때가 있어요. làm tấm lòng của mình trở nên mất sức ạ. Cũng có nhiều khi là như vậy à. 그런데 이 우주의 행성들을 보면은 Nhưng nếu như mà chúng ta nhìn vào những hành tinh ở trong vũ trụ này ạ, 너무너무 큰 거예요. chúng ta thấy chúng rất lớn à. 과연 나라는 존재는 Vậy thì quả nhiên mình ở trong một vũ trụ này, 이 우주 가운데 어느 정도의 분량이 있을까? mình 분량으로 chỉ chiếm được 차지하고 khoảng 있을까? bao nhiêu phần trăm ở trong đó à? 우리는 사실 우주에 비하면 먼지반도 못합니다. Thực tế ạ, nếu như mà để so sánh chúng ta với vũ trụ này thì chúng ta cũng không bằng hạt bụi đâu ạ. 영상을 하나 보여드릴게요. Thầy sẽ cho mọi người xem một video ạ. 이게 지구에서 시작해서 Ở đây là điểm bắt đầu từ vũ trụ ạ. 우주까지 Từ trái đất ạ. 연결되는 영상인데 Đây là video được liên kết từ trái đất, sau đó là phóng ra ngoài vũ trụ ạ.
모습이에요. 우주. Đây là hình ảnh toàn thể của vũ trụ à? 지구도 안 보여요. Bây giờ mình còn không nhìn thấy cả trái đất luôn ạ. 여기에 우리가 살고 있는데 Nhưng mà chúng ta thì đang sống ở trong đây ạ. 이 광활한 우주에 비하면 Để so sánh với một vũ trụ bao la rộng lớn này ạ. 사람이 얼마나 작습니까? Con người nhỏ biết bao ạ. 사실은 우리가 뭐 많은 일을 겪고 복잡한 일을 겪지만 Thực ra chúng ta gặp phải rất là nhiều việc phức tạp và khó khăn biết bao nhiêu ạ. 그게 뭐 얼마나 큰 일일까요? Nhưng mà thực tế nó là cái việc lớn khoảng bao nhiêu thôi ạ. 그래서 뭔가 너무 힘들어하지 않아도 될 것 같아요. Nên là chúng ta không cần cảm thấy gánh nặng và mệt mỏi quá đâu ạ. 그 큰일 아닙니다. Tại vì việc đó cũng không phải là việc lớn gì đâu ạ. 크게 중요한 일도 아닐 거예요. Nó cũng không phải là việc lớn hay quan trọng gì đâu ạ. 그래서 이런 영상을 보면은 Khi mà chúng ta nhìn những video như thế này ạ, 여러 가지 일상의 어려운 일 마음으로부터 벗어날 수 있다 그렇게 누군가 이야기하더라고요. có ai đó nói rằng khi mà chúng ta xem những video như thế này, nó sẽ giúp chúng ta thoát ra khỏi những khó khăn thường nhật hàng ngày ạ. 야, 큰일이 아니구나. Và cho mình biết được rằng là những cái việc mà mình đang gặp phải cũng không phải là việc gì to tát gì. 주님은요. Chúa 이렇게 작은 우리를 사랑하시는 거예요. yêu thương một tồn tại nhỏ bé như chúng ta. 여기에 비싸고 좋은 게 얼마나 많겠습니까? 우주예요. Ở trong vũ trụ này có biết bao nhiêu những cái mắc tiền và quý giá. 사람보다 아름다운 것도 있고요. Cũng có nhiều cái đẹp đẽ hơn con người rất nhiều ạ. 또 사람보다 가치 있는 것도 여기에 얼마나 Và 많겠습니까? trong này có nhiều cái giá trị hơn con người biết bao ạ. 얼마나 귀한 게 Có 많겠습니까? nhiều cái quý giá biết bao ạ. 그런데 하나님은 가장 귀하게 보시는 게 우리 사람이에요. Nhưng thứ quý giá nhất mà Đức Chúa Trời xem ở đây đó chính là chúng ta. 이유는 딱 한 가지죠. Lý do chỉ duy nhất một điều thôi ạ. 자기의 형상을 닮았기 때문에 귀하게 Đó là 여기시는 bởi 거예요. vì chúng ta đã được tạo dựng theo hình ảnh giống với Đức Chúa Trời ạ. 그리고 우리 그리스도인들은 Và cơ đốc nhân chúng ta 주님의 피로 우리를 사셨기 때문에 đã được Chúa bỏ huyết ra và chuộc lấy ạ. 우리를 귀하게 여기시잖아요. Bởi vậy nên Chúa xem chúng ta là quý báu ạ. 이렇게 작은 존재인 우리를 Một tồn tại nhỏ bé như chúng ta 그렇게 귀하게 여기십니다. nhưng lại được Chúa xem là quý báu như vậy ạ. 또 이렇게 작은 우리에게 큰 일을 맡기시는 거예요. Và Chúa cũng đã giao một công việc to lớn cho chúng ta, một tồn tại nhỏ bé như thế này ạ. 하나님의 일을 맡기셨습니다. Đức Chúa Trời đã giao phó công việc của Ngài cho chúng ta 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이라. để chúng ta trở thành một dân làm việc sốt sắng trong việc làm việc lành ạ. 우리에게 선한 일을 맡기신 거예요. Chúa đã giao phó cái công việc cho việc lành cho chúng ta. 일은 아무한테나 맡기는 게 아닙니다. Việc không phải là giao phó cho bất cứ ai làm đâu ạ. 중요한 일일수록 더욱 그렇죠. Và đặc biệt là những công việc quan trọng thì càng như vậy đúng không ạ? 믿을 만한 사람에게 맡기게 돼 있어요. Thường thì công việc sẽ chỉ giao cho những người đáng tin thôi ạ. 주님은요 우리를 믿어주시잖아요. Chúa thì tin tưởng chúng ta đúng không ạ? 누군가가 나를 믿어준다는 건 참 너무 좋은 일입니다. Có ai đó tin tưởng chúng ta thì đây là một việc rất tốt ạ. 누군가가 나를 신뢰한다는 거 얼마나 고마운 일입니까? Có ai đó có cái sự tin cậy ở chúng ta, đây là điều cảm ơn biết bao ạ. 그리고 모든 것을 알고 계시는 하나님께서 Và đặc biệt đấng biết tất cả mọi điều ạ, 우리를 믿어주시고 lại tin chúng ta 우리에게 하나님의 일을 맡기신 거예요. và giao phó cho chúng ta công việc của Đức Chúa Trời ạ. 부모는요 자녀에게 끊임없는 기대를 하고 삽니다. Ba mẹ sống và không ngừng trông mong, trông đợi vào con cái ạ. 지금은 자녀들의 부족한 것들이 많이 있지만 Mặc dù bây giờ con cái có nhiều điều thiếu sót ạ, 바뀔 거다. nhưng mà ba mẹ vẫn suy nghĩ là con cái mình sẽ thay đổi ạ, 좋아질 거다. sẽ tốt lên ạ. 이제 성장하면 바뀔 거다. Bây giờ sau này trưởng thành thì sẽ thay đổi. 그러니까 계속 믿어주잖아요. Nên là ba mẹ luôn tin tưởng đúng không ạ? 그 자녀들을 못 믿으면 Nếu như mà không thể tin tưởng con cái ạ, 자녀들은 바르게 자랄 수가 없잖아요. thì không có thể làm cho con cái trưởng thành một cách đúng đắn đúng không ạ? 부모에게 구박받고 자라는 아이들. Đối với đứa trẻ mà lớn lên trong sự bắt bớ của cha mẹ ạ, 야, 너 같은 놈이 뭐 하겠냐? cái loại như mày thì làm gì? 너는 이 정도밖에 안 돼. Anh chỉ được thế này thôi à? 그 미국에서는 실제로 너 같은 놈은 감옥에 들어갈 거다. Ở bên Mỹ ạ, thậm chí là còn có bậc phụ huynh nói với con của mình ạ, cái loại như mày thì sau này vào tù thôi.
감옥에 있는 수감자들을 조사해 보니까 Khi mà người ta điều tra những phạm nhân đang bị giam ở trong nhà tù 그 중에 80%인가요? thì ở trong đó chiếm khoảng 80% 어릴 때 그 소리를 들었대요. là từ khi còn bé đã nghe phải những lời nói như vậy 부모로부터. từ cha mẹ. 네. 너 같은 놈은 감옥에 들어갈 거야. Cái loại như mày thì sau này vào tù. 우리 하나님은요. Nhưng mà Đức Chúa Trời của chúng ta 우리를 믿어 주시잖아요. tin tưởng chúng ta, đúng không ạ? 네. 우리를 응원해 주시잖아요. Ngài luôn ủng hộ chúng ta, đúng không ạ? 사실 우리 마음을 들여다보면 Thực tế khi mà chúng ta trình bày tấm lòng của mình ra, 나 스스로도 부끄러울 때가 많습니다. tự nhiều khi chúng ta cũng cảm thấy xấu hổ 그런데 주님은요. 끝까지 나를 믿어 주시죠. Nhưng mà Chúa vẫn tin tưởng chúng ta đến cùng, đúng không ạ? 물론 성경에 책망이 많이 있습니다. Đương nhiên ở trong sách Kinh Thánh thì có nhiều lời trách mắng 네. 책망이 없는 게 아니에요. Không phải là không có trách mắng đâu ạ. 네. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니. Như vậy, mọi lời trong sách Kinh Thánh đều có ích cho sự dạy dỗ, khiển trách, sửa trị và huấn luyện trong sự công chính, đúng không ạ? 네 가지 중에 책망 들어가잖아요. 책망. Trong đó cũng có cái sự trách mắng, sửa trị 어릴 때 아이들을 반드시 교육해야 될 겁니다. Những đứa trẻ khi còn nhỏ thì nhất định cần phải giáo dục 때로는 그 채찍이 그 아이의 마음에 어리석은 것을 이제 고쳐준다고 그랬잖아요. Đôi lúc thì cái sự dòi vọt cũng làm sửa đổi những cái điều sai trái ở trong tấm lòng của con cái, đúng không ạ? 예, 주님이 우리도 징계하시거든요. Chúa thì cũng sửa phạt chúng ta. 네, 그것은 사랑의 표현이죠. Nhưng mà đó là cái sự thể hiện của tình yêu thương, đúng không ạ? 또 많은 책망도 있습니다. Và cũng có nhiều sự trách mắng 그러나 Tuy nhiên 그 모든 것은 사랑으로 비롯된 것이고, tất cả mọi điều đó đều xuất phát từ tình yêu thương 예, 우리를 믿어주시고, Và Chúa tin tưởng chúng ta 예, 우리에게 하나님의 일을 맡겨주시고, và giao phó cho chúng ta công việc của Ngài 우리가 성장될 것을 기대하고 Ngài 계십니다. trông đợi chúng ta sẽ thay đổi 예, 이 먼지 같은 우리에게, Chúa trông đợi vào một người chỉ nhỏ những hạt bụi giống như chúng ta. 아무것도 아닌 우리에게 Đối với chúng ta, một người không là gì cả. 이렇게 큰 은혜를 받았음에도 불구하고 Rõ là chúng ta đã nhận được ân điển quá lớn như thế này rồi. 여전히 이기적인 나에게 하나님은 여전히 기대를 갖고 우리를 인도하신다는 거예요. Nhưng mà chúng ta vẫn ích kỷ Thế nhưng Chúa vẫn trông đợi vào chúng ta, chờ đợi, mong chúng ta thay đổi 누가 선한 일을 할 수 있을까요? Ai là người có thể làm việc lành 예. 이건 하나님의 일입니다. Đây là công việc của Đức Chúa Trời. 저희가 다 자기 일을 구하고 그리스도 예수의 일을 구하지 아니하되. Tất cả họ chỉ tìm kiếm công việc cho mình, không ai quan tâm đến công việc của Đấng Christ. 예. 다 자기 일을 구하죠. Tất 보통. cả họ đều thường thì con người hay tìm công việc của mình, đúng không ạ? Công việc cho mình 예. 내 일이 가장 큰 일이니까요. Tại vì cái việc của mình là việc lớn nhất đối với mình 또 가장 관심 있는 일이니까요. Và nó cũng là cái việc mà mình quan tâm nhất 그런데 그럼에도 불구하고 Thế nhưng dẫu vậy 나에게 많은 일이 있음에도 불구하고 rõ là mình có nhiều việc như vậy, thế nhưng 누가 하나님의 일을 구하고 있습니까? ai thì đang tìm cầu công việc của Đức Chúa Trời đây 예. 하나님의 사랑을 아는 사람입니다. Người đó là người mà biết tình yêu thương của Đức Chúa 하나님의 Trời 은혜를 받은 사람이 Người mà đã nhận được ân điển của Đức Chúa Trời 하나님의 일을 할 수 있어요. thì có thể làm công việc của Đức Chúa Trời 예. 시편 116편 Chúng ta cùng mở sách 찾아보겠습니다. Thi Thiên đoạn 116 시편 116편 Thi Thiên đoạn 116 12절입니다. câu 12 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc 여호와께서 Tôi sẽ lấy 내게 gì báo 주신 đáp Đức 모든 Giê-hô-va 은혜를 về các 무엇으로 ơn lành 보답할꼬. mà Ngài đã làm cho tôi. 보통 한국의 교회들을 다녀보면은 Thường thì những người mà đã từng đi hội thánh ở bên Hàn Quốc 이 구절을 이 교회당에 크게 붙여놓습니다. 보통 thì thường sẽ dán cái câu kinh thánh này rất là bự ở trên hội thánh 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 내가 무엇으로 보답할꼬. Tôi sẽ lấy gì báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho tôi. 은혜를 받은 사람의 특징이죠. Đây chính là đặc trưng của người đã nhận được ân điển, đúng không ạ? 은혜를 갚고자 한다는 특징을 갖고 있습니다. Người mà đã nhận được ân điển thì có đặc trưng là có tấm lòng muốn báo đáp ân điển này
부모님의 은혜를 아는 자녀들은 Người con cái mà biết được ân điển công ơn của cha mẹ 예, 부모를 생각하게 돼 있어요. thì sẽ suy nghĩ đến cha mẹ, 그렇잖아요. đúng không ạ? 부모님의 은혜를 모르는 사람들은요. Còn đối với những người mà không biết công ơn của cha mẹ 예, 부모님 생각 잘 안 하죠. thì sẽ không hay nghĩ đến cha mẹ, đúng không ạ? 오히려 Và ngược lại 부모가 나에게 해준 게 뭐야? lại còn nói là cha mẹ làm được cái gì cho tôi? 왜 나를 낳아줬어? Tại sao lại đẻ tôi ra trên đời này? 누가 낳아주라고 했어? Ai bảo cha mẹ là đẻ ra tôi không? 한 대 맞아야 됩니다. Là đáng ăn đòn luôn, đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 잘못된 생각이죠. Suy nghĩ như vậy là sai ạ. 누가 하나님의 일을 할까? Ai là người có thể làm công việc của Đức Chúa Trời ạ? 하나님의 은혜를 아는 사람이 Người mà biết ân điển của Đức Chúa Trời ạ 하나님의 일을 하는 겁니다. thì làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 9절 Câu 9 ạ. 내가 생존 세계에서 여호와 앞에 행하리로다. Tôi sẽ đi trước mặt Đức Giê-hô-va trong đất kẻ sống. 예. 뭘 행할까요? 뭘 행합니까? Làm gì ạ? 예. 하나님의 선한 일을 행한다 이 말이에요. Ý nói ở đây ạ là làm công việc thiện lành cho Đức Chúa Trời ạ. 예. 시편 118편 Sách Thi Thiên đoạn 118 ạ. 17절입니다. Câu 17 ạ. 같이 읽어 보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Tôi sẽ 내가 chẳng chết 죽지 đâu 않고 nhưng được 살아서 sống 여호와의 để thuật 행사를 lại những công 선포하리로다. việc Đức Giê-hô-va. 예. 이 한국의 교회당에 가장 많이 걸려 있는 말씀이에요. Đây chính là câu kinh thánh ạ, được treo nhiều nhất ở trong những hội thánh ở bên Hàn Quốc ạ. 한쪽에는 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 내가 무엇으로 보답할꼬. Một bên thì treo câu là tôi sẽ lấy gì báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho 또 tôi ạ. 한쪽에는 Còn một bên còn lại ạ 내가 죽지 않고 살아서 여호와의 행사를 선포하리로다. là treo cái câu là tôi sẽ chẳng chết đâu nhưng được sống để thuật lại những công việc Đức Giê-hô-va. 예. 우리 하나님이 나를 얼마나 사랑하시는지 우리가 깊게 생각해야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ một cách sâu sắc xem là Chúa yêu thương chúng ta biết bao ạ. 나에게 주신 은혜가 얼마나 많은지 생각해야 돼요. Chúng ta phải suy nghĩ xem ạ, cái tình yêu thương và ân điển của Chúa đã ban cho chúng ta lớn lao dường bao ạ. 부모님의 은혜를 생각하지 않으면 Nếu như chúng ta không nhớ đến công ơn của cha mẹ ạ, 잘 생각 안 납니다. thì chúng 부모님이 ta 잘 sẽ không 생각 hay 안 nghĩ đến 납니다. ạ. Sẽ không hay nghĩ được đến công ơn của cha mẹ ạ. 그건 생각해야 되는 거예요. Đó là điều chúng ta cần phải nghĩ đến ạ. 하나님의 은혜도 생각하지 않으면 Ân điển của Đức Chúa Trời cũng vậy. Nếu như chúng ta không suy nghĩ ạ, 마음을 일깨우지 않으면 nếu như chúng ta không làm thức tỉnh tấm lòng của mình ạ, 잊어버리고 사는 겁니다. thì chúng ta sẽ cứ sống mà quên đi điều đó ạ. 부모가 없으면 나는 존재하질 않아요. Nếu như không có cha mẹ thì chúng ta không có được tồn tại ạ. 부모가 나를 키우지 않았으면, 양육하지 않았으면 Nếu như cha mẹ không nuôi dưỡng mình ạ 내가 và 어떻게 dưỡng dục mình ạ, 존재하겠어요? thì làm sao mình có thể tồn tại được ạ? 기저귀 차고 있던 시절도 있습니다. Mình cũng đã từng có thời phải đèo bỉm mà, 걷지도 못하는 그런 시절이 있습니다. cũng đã có thời mình chưa biết đi ạ. 우리가 다 그렇게 살았습니다. Tất cả chúng ta đều đã trải qua cái quá trình đó ạ. 누가 내 생명을 유지시켰습니까? Ai đã duy trì tính mạng của chúng ta đây ạ? 예, 육신의 부모잖아요. Đó chính là cha mẹ về mặt thể xác, đúng không ạ? 누가 나의 영혼을 건졌습니까? Còn ai đã cứu vớt linh hồn của chúng ta? 허물과 죽은 우리를 누가 살리셨습니까? Ai đã cứu vớt chúng ta, những người phải chết vì những tội lỗi và vi phạm à? 우리는 그대로 두면은 지옥 가는 거예요. Nếu cứ để chúng ta như vậy thì chúng ta sẽ rơi xuống địa ngục à? 죄 속에 태어나서 평생 죄를 짓고 살다가 Chúng ta sinh ra trong tội lỗi và sống cả đời mà phạm tội à? 지옥의 영원한 불못에 떨어지는 것이 우리 운명입니다. Rồi rơi xuống địa ngục đời đời, đó vốn là vận mệnh của chúng ta. 그런데 우리를 살리셨잖아요. Nhưng mà Chúa đã cứu sống chúng ta lại đúng không ạ? 죄값을 다 치러 주셨잖아요. Ngài đã trả giá cho mọi tội lỗi rồi đúng không ạ? 십자가에 달려 죽으셨잖아요. Ngài đã bị chết treo ở trên thập tự giá đúng không ạ? 그리고 우리를 향한 하나님의 사랑을 입증하시지 않았습니까? Và chẳng phải là tình yêu thương của Đức Chúa Trời hướng đến chúng ta đã được kiểm chứng hay sao ạ? 부모님은 평생 자녀를 위해 삽니다. Cha mẹ sống cả đời vì con cái à? 80대 할아버지가 Một cụ ông khoảng 80 tuổi rồi à? 60 먹은 자녀를 걱정하는 그런 영상들 보셨어요? Thầy, mọi người đã từng xem cái video là một cụ ông 80 tuổi lo lắng cho đứa con mà hơn 60 tuổi của mình chưa ạ? 80 먹은 노인이 Một cụ già 80 tuổi rồi à? 60 먹은 자녀들에게 야, 차 조심해라. Vẫn phải lo cho con của mình là hơn 60 tuổi là con đi ra ngoài đường cẩn thận xe cộ nhá. 평생을 걱정하는 거예요. 평생을. Lo lắng cả đời luôn à? 참 하나님이요. 그 하나님의 사랑을 부모에게
넣어주시고 샘플로 우리에게 보여주시는 거예요. Cha mẹ, Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy được hình mẫu về tấm lòng của Đức Chúa Trời thông qua hình ảnh của cha mẹ trước ạ. 예, 누군가 이 말을 했습니다. Có ai đó đã nói cho chúng ta điều này à? 하나님 너무 바쁘셔서 Vì Đức Chúa Trời quá bận rộn 우리에게 엄마를 주셨다. nên là Đức Chúa Trời đã cho tôi mẹ của tôi, 엄마를 주셨다. đã cho mẹ. 그러니까 어머니의 사랑이 하나님 사랑 닮았다 이 말이에요. Tức là tình yêu thương của người mẹ giống với tình yêu thương của Đức Chúa Trời 예, đấy ạ. 하나님의 사랑도 그렇죠. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời cũng vậy đúng không ạ? 창세 전부터 우리를 택하셨습니다. Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta từ trước buổi sáng thế ạ. 에덴 동산 만들기 전이에요. Là trước khi mà Chúa sáng tạo ra vườn Eden ạ. 우리가 태어나기도 전이에요. 수천 년 전입니다. Từ hàng nghìn năm trước khi mà chúng ta được sinh ra, 창세 전부터 우리를 어떻게 구원하실까 고민하신 거예요. Chúa đã đắn đo suy nghĩ xem làm thế nào để cứu vớt chúng ta từ trước khi sáng thế ạ. 어떻게 하나님은 우리 사람에게 늘 초점이 맞춰 계실까? Làm thế nào mà Đức Chúa Trời có thể luôn đặt tiêu điểm sự tập trung vào chúng ta ạ? 성경에 보면 사람 걱정밖에 없잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh thì toàn là những điều nói về tình yêu thương và sự lo lắng của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta đúng không ạ? 내 아버지 집에 거할 곳이 많도다. Trong nhà cha ta có nhiều chỗ ở. 천국을 준비해 주시고요. Chúa đã chuẩn bị thiên đàng cho chúng ta. 우리의 영원한 그런 집을 준비해 주시고 Chúa chuẩn bị nhà đời đời để sau này chúng ta ở ạ. 우리를 기다리고 계셔요. Và đang chờ đợi chúng ta. 그러니까 창세 전부터 Từ trước buổi sáng thế ạ, 또 영원한 세계까지 cho đến thế gian đời đời ạ. 하나님은 늘 우리 생각으로 가득 차 계십니다. Đức Chúa Trời luôn đầy tràn suy nghĩ về chúng ta. 놀라운 것이죠. Đây là điều kinh ngạc ạ. 부모는 항상 자녀 생각하지 않습니까? Cha mẹ thì luôn nghĩ về con cái đúng không ạ? 일하다가도 Kể cả đang lúc làm việc ạ, 자녀가 보고 싶은 거예요. vẫn nhớ con cái ạ. 항상 자녀에 대한 생각으로 가득 차 있어요. Luôn luôn nghĩ về con cái ạ. 자녀를 어떻게 기를까? Làm nào để nuôi con? 또 자녀의 건강을 어떻게 Sức khỏe 지킬까? của con cái mình phải giúp nó giữ sức khỏe như thế nào 자녀에게 đây? 어떤 좋은 부모가 될 수 있을까? Làm thế nào để có thể trở thành cha mẹ tốt của con đây? 그런데 자녀들은 부모 생각 잘 안 한대요. Nhưng mà thường thấy bảo là thường thì con cái không hay nghĩ cho cha mẹ ạ. 예, 참 신기하죠? Đó là điều rất thần kỳ đúng không ạ? 예, 참 우리 인간들의 모습이 아닐까? Đấy chẳng phải là hình ảnh của con người chúng ta hay sao ạ? 하나님은 늘 우리 생각으로 가득 차 계신데 Đức Chúa Trời thì luôn đầy tràn suy nghĩ về chúng ta. 우리는 하나님을 너무 많이 잊어버리죠. Nhưng mà chúng ta lại quên Đức Chúa Trời quá nhiều đúng không ạ? 하나님 우리와 동행하고 싶으신데 Đức Chúa Trời thì muốn đồng hành cùng chúng ta ạ. 우리를 너무 사랑하셔서 함께 있고 싶으신데 Ngài rất yêu thương chúng ta nên muốn đồng hành với chúng ta ạ. 우리는 하나님을 잊고 살아가요. Nhưng mà chúng ta lại quên mất đi Đức Chúa Trời mà sống ạ. 사랑하니까 이제 결혼하잖아요. Vì yêu thương nên con người ta mới kết hôn với nhau đúng không ạ? 그냥 계속 같이 있고 싶으니까 결혼하는 거예요. Vì cứ muốn ở với nhau mãi nên mới kết hôn ạ. 사랑하면 늘 함께 하고 싶은 거예요. Khi mà yêu thương ạ thì luôn muốn ở cùng nhau ạ. 하나님이 그렇잖아요. Đức Chúa Trời cũng vậy đúng không ạ? 왜 우리를 구원하셨습니까? Tại vì sao Ngài lại cứu vớt chúng ta? 우리와 영원히 함께 하시기 위해서 구원해 주신 거예요. Ngài cứu vớt chúng ta là bởi vì để cho có thể ở cùng với chúng ta 그리고 mãi 이제 mãi ạ. 성령님은 내 안에 들어와 계십니다. Và Đức Thánh Linh đã đi vào trong chúng ta khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 함께 하고 계신 거예요. Ngài ở cùng với chúng ta. 이미 함께 하고 계십니다. Ngài đã ở cùng với chúng ta rồi ạ. 그런데 우리는 하나님을 잊어버리며 살아가죠. Nhưng mà chúng ta lại sống và quên mất đi Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리가 선한 일을 하기 위해서는요. Để cho chúng ta có thể làm các việc lành ạ. 하나님의 은혜를 반드시 기억해야 됩니다. Chúng ta nhất định phải nhớ đến ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 베드로전서 Chúng ta cùng mở sách Phi-e-rơ nhất ạ. 베드로전서 Phi-e-rơ nhất ạ. 베드로전서 2장입니다. Đoạn 2 ạ. 베드로전서 2장 Phi-e-rơ nhất đoạn 2 ạ. 12절 Câu 12 ạ. 너희가 이방인 중에서 행실을 선하게 가져 너희를 악행한다고 비방하는 자들로 하여금 너희 선한 일을 보고 권고하시는 날에 하나님께 영광을 돌리게 하려 함이라.
Hãy ăn ở ngày lành giữa dân ngoại, để dù họ có nói xấu anh em là người gian ác, họ vẫn thấy được việc lành của anh em và tôn vinh Đức Chúa Trời trong ngày Ngài thăm viếng. 그래서 하나님의 선한 일을 하기 위해서는 Để có thể làm việc lành cho Đức Chúa Trời ạ, 그 선한 삶을 살아야 되죠. thì chúng ta phải sống một đời sống thiện lành, đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 어, 더러운 것 가운데는 선한 것을 낼 수가 없습니다. Không có thể lấy ra một điều thiện lành từ trong những điều vấy bẩn được ạ. 예. 예를 들어서 Ví dụ như ạ, 예, 우리 쓰레기통 있잖아요. ở đây có cái thùng rác chẳng hạn. 그런데 거기에 이제 아주 맛있는 사탕이 들어가 있어요. Ở trong cái đống rác đó lại có một cái viên kẹo rất là ngon ạ. 내가 너무 좋아하는 거야. Cái kẹo này lại còn là cái kẹo mà mình rất thích ăn ạ. 그거 먹을 수 있습니까? Mình có thể nào mà thò tay và bốc lên ăn được không ạ? 예, 못 먹죠. Không ăn được, đúng không ạ? 더러운 것 가운데 선한 것을 낼 수가 없어요. Cũng vậy ạ, từ những điều vấy bẩn không có thể lấy ra điều thiện lành được ạ. 우리가 하나님의 선한 일을 하기 위해서는 Để cho chúng ta có thể làm công việc thiện lành của Đức Chúa Trời ạ, 반드시 선한 행실이 필요한 거예요. thì nhất định chúng ta cần phải có những việc làm thiện lành ạ. 로마서에 보면은 Ở trong sách Roma, 거짓말을 하고 이 하나님의 선한 의를 드러내려고 하는 사람이 있습니다. cũng có người ạ dùng lời nói dối để bày tỏ sự thiện lành của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그것은 잘못된 것이라고 성경은 말씀하고 있어요. Nhưng mà Kinh Thánh đã nói điều đó là điều sai trái ạ. 예, 선한 일은 반드시 선한 행실로 이뤄내야 되는 거예요. Bởi vì điều thiện lành nhất định phải được bày tỏ qua hành động thiện lành ạ. 예, 그래서 그리스도인들은 Bởi vậy nên Cơ đốc nhân ạ, 예, 점점 착해지는 게 정상이죠. cái việc mà Cơ đốc nhân dần dần càng ngày trở nên hiền lành đó là điều đúng ạ. 세상 사람들은 점점 악해집니다. Còn những người thế gian thì ngày càng trở nên lạnh nhạt và ác ạ. 세상의 아이들도 봐요. Mọi người hãy nhìn vào những đứa trẻ ở ngoài thế gian xem ạ. 점점 어린 아이들도 악해지잖아요. Kể cả là những đứa trẻ còn nhỏ thôi, nhưng mà cái độ tuổi đó nó đã bắt đầu ác hơn rồi, đúng không ạ? 이 세상에 악한 일이 얼마나 Ở 많습니까? trên đời này có biết bao nhiêu những cái chuyện giàn ác đáng sợ ạ. 근데 우리 그리스도인들은 Nhưng mà Cơ đốc nhân chúng ta 예, 선한 행실을 가져야죠. phải có những việc làm thiện lành, đúng không ạ? 하나님 앞에 살아가는 거예요. Chúng ta sống trước mặt Đức Chúa Trời đấy ạ. 우리가 하나님 앞에 살고 있습니다. Chúng ta là những người đang sống trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 보고 계십니다. Đức Chúa Trời đang nhìn vào chúng ta. 우리가 전도를 하기 위해서는 Để chúng ta có thể truyền giảng được ạ, 선한 행실은 반드시 필요한 일이죠. thì chúng ta nhất định cần phải có những việc làm thiện lành, đúng không ạ? 악한 사람을 누가 따라가겠습니까? Ai sẽ đi nghe theo lời của một người ác à? 구별된 삶을 살 때 Khi mà chúng ta sống một đời sống biệt riêng à? 사람들이 우리 안에 있는 소망이 무엇인지 궁금해할 거예요. Thì con người ta sẽ bắt đầu thắc mắc về niềm hy vọng có ở trong chúng ta. 어떤 목사님이 Có một mục sư này ạ, 집무실에서 일을 하고 있는데 đang làm việc ở trong văn phòng ạ. 새소리가 너무 크더래요. Mục sư thấy cái tiếng chim ở ngoài nó kêu to quá. 그래서 야, 뭐 새소리가 저렇게 크냐? Thế mục sư suy nghĩ trong lòng là ôi dồi, con chim gì mà sao kêu to thế không biết. 그리고 나가봤다는 거예요. Thế mục sư mới ra ngoài để xem ạ. 그리고 딱 깨달은 거야. Mục sư mới nhận biết ra một điều ạ. 야, 특별한 것에 사람들은 끌리는구나. Đó là bình thường thì con người sẽ bị cuốn hút bởi những điều đặc biệt ạ. 아니 새소리가 그렇게 특별하지 않았으면 그 나갈 일이 없잖아요. Nếu như mà cái tiếng chim đó nó không đặc biệt ạ, thì không thể nào mà khiến cho mình phải đi ra ngoài ạ. 아, 사람들은 특별한 것에 끌리는구나. Mục sư nhận biết ra một điều, đúng là con người mình hay được thu hút bởi những điều đặc biệt ạ. 예, 모세가요. Khi mà Môi-se ạ, 광야에서 떨기나무에 붙은 불을 보고 nhìn vào lửa bén vào trong bụi gai ở trong hoang mạc ạ. 그런데 나무가 타질 않는 겁니다. Lửa bén vào nhưng không khiến cho bụi gai bị thiêu rụi ạ. 그러니까 그 떨기나무를 주목하게 됐잖아요. Bởi vậy nên khiến cho Môi-se tập trung vào bụi gai đó ạ. 왜 사람들이 세례 요한의 메시지를 들었습니까? Tại vì sao người ta lại nghe sứ điệp của Giăng Báp-tít ạ? 세례 요한은 보통 사람이 아니거든요. Giăng Báp-tít không phải là một người bình thường ạ. 예, 약대 털옷을 입고 Ông là một người khoác áo lạc đà 메뚜기와 석청을 먹으며 và ăn châu chấu, ăn mật ong nữa, đúng ạ? 광야에 살던 사람이에요. Và sống ở trong hoang mạc ạ.
특별한 사람이었다는 거예요. Tức là ông là một người đặc biệt à? 사람들이 우리 말을 듣기 위해서는 Để người ta có thể nghe lời của chúng ta 우리가 특별한 사람 돼야 돼요. thì chúng ta phải trở thành một người đặc biệt à? 세상 사람처럼 똑같이 살아서는 Nếu như mà chúng ta sống hệt như những người ở trên thế gian à, 전혀 특별하지가 않아요. thì nó hoàn toàn không có đặc biệt gì cả. 세상 사람들이 하는 고민들 있잖아요. Có những cái lo âu, lo lắng của những người trên đời này à, 무엇을 먹을까, 무엇을 입을까 고민합니다. luôn lo lắng rằng phải ăn gì, uống gì, mặc gì đây. 어떻게 하면 돈 많이 벌 수 있을까 고민합니다. Lo lắng xem làm thế nào để có thể kiếm được nhiều tiền. 어떻게 하면 남는 시간에 재밌게 즐길 수 있을까 고민합니다. Và suy nghĩ xem làm thế nào để thời gian rảnh mình có thể được vui chơi thỏa thích. 예? 시간 남으면 남들 험담도 합니다. Thời gian rảnh dành ra có thể là còn đi nói xấu người khác à. 조금은 도덕적으로 좋지 못한 일도 허용하고 합니다. Và cũng có thể là cho phép những cái điều không tốt về mặt đạo đức nữa à. 근데 그리스도인이요, Nhưng đối với một cơ đốc nhân à, 예, 똑같이 살아가면 nếu như chúng ta sống hệt như vậy à, 전혀 특별한 게 없잖아요. thì chúng ta hoàn toàn không có một điều gì đặc biệt à. 말에 힘이 없습니다. Trong lời nói của chúng ta sẽ không có sức mạnh à. 야, 진리가 있어, 진리가. Mình nói với người ta rằng có chân lý à. 우리 성경 한번 배워보자. Chúng ta hãy thử học sách Kinh Thánh xem ạ. 나는 이 진리를 발견하고 너무 행복하다. Sau khi tớ biết được chân lý này, nhận biết được chân lý này, tớ đã rất hạnh phúc. 그런데 계속 돈 걱정해, 삶 걱정해, 뭐 즐길 거 걱정하고 Một bên mình nói như vậy, nhưng một bên thì mình luôn lo lắng xem ăn gì, mặc gì, kiếm tiền sao đây. 특별한 게 없는데요. Mình không có cái điều gì đặc biệt à. 누가 따라가겠어요? Thế thì ai nghe theo mình à? 우리는 특별한 사람 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành những người đặc biệt à. 세상과 구별된 것 자체가 특별한 거예요. Chính cái việc mà chúng ta sống một đời sống biệt riêng với những người thế gian, đó chính là điều đặc biệt à. 누가 그리스도인들처럼 삽니까? Ai có thể sống như những cơ đốc nhân đấy à? 하늘의 소망을 다 갖고 사는 거죠. Chúng ta là những người đặt để niềm hy vọng ở trên trời và sống, đúng không ạ? 진짜 영원한 세계에 소망이 있는 사람. Những người mà có niềm hy vọng thực sự ở thế gian đời đời, 그 사람은 특별할 수밖에 없어요. những người đó không thể nào mà không đặc biệt được. 예. 전도 집회 오라고 권유합니다. Chúng ta khuyên người ta đến hội thảo Kinh Thánh ạ. 한 번, 두 번. Một lần, 2 lần khuyên ạ. 보통 싫다고 하면은 누가 계속 얘기합니까? Bình thường ạ, nếu người ta nói là không thích rồi thì mấy ai sẽ nói tiếp đây ạ? 그게 뭐 돈이 생기는 일도 아니고 Bởi vì cái việc khuyên này cũng chẳng giúp cho mình có thêm tiền ạ. 그 오든 안 오든 무슨 상관이 있겠어요? Người ta đến hay không đến thì có liên quan gì với mình ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 온갖 싫은 말을 들어가면서 cho dù chúng ta phải chịu mọi những cái lời không hay ạ, 거절하고 bị chịu sự từ chối ạ, 싫다고 하는데 người ta nói là không thích ạ, 계속 권유하거든요. nhưng vẫn cứ khuyên ạ. 나중에는 무슨 생각이 들까요? Sau này thì người ta sẽ nghĩ gì ạ? 아, 도대체 뭐가 있길래? Rốt cuộc là có cái gì? 아, 도대체 뭐 전도 집회 성경 배우면 뭐가 있길래 그래? Hội thảo Kinh Thánh, học Kinh Thánh thì có cái gì mà nó khuyên ghê vậy? 다르거든요. Người ta sẽ thấy khác ạ. 뭔가 특별하거든요. Thấy cái gì? Thấy cái này nó có vẻ gì đó một cách đặc biệt ạ. 누가 어떤 일을 그렇게 강권하겠어요? Ai lại đi khuyên mạnh mẽ về một việc như vậy ạ? 싫다고 하면 그만이죠. Bình thường nếu nói không thích rồi thì người ta sẽ dừng luôn ạ. 권유하는 것도 피곤하지 않습니까? Cái việc khuyên nhủ nó còn mệt, nó cũng đã mệt rồi ạ. 그런데 계속 얘기하잖아요. Nhưng mà dù bị từ chối nhưng vẫn cứ tiếp tục nói ạ. 말씀 한 번만 들어보자. Nghe thử một lần thôi. 기회만 있으면 말씀 들어보자. Có cơ hội thì nghe bài thử đi. 말씀 한 번만 들어줘. Nghe thử một lần cho tớ thôi. Một lần thôi. 그러니까 사람들이 주목하는 거예요. Vì thế nên người ta mới để ý, để tâm à. 예, 도대체 뭐가 있냐 이거예요. Người ta sẽ đặt câu hỏi là rốt cuộc có cái gì à. 거절하는 사람들은 때론 상처도 주거든요. Đôi lúc ạ, những người từ chối còn gây tổn thương cho mình ạ. 그 거절하는 사람도요 알 거예요. Những người mà gây tổn thương ạ, những người mà từ chối đó kiểu gì cũng biết ạ. 싫으니까 싫은 티를 냈지만 Vì không thích nên là bày tỏ rõ ra, tỏ thái độ là không thích ạ. 한편으로는 Nhưng mà một phần ở trong tấm lòng ạ, 미안한 마음이 있죠. một bên thì cũng cảm thấy có lỗi ạ. 뭐 그거 들어주는 거 뭐가 힘든 일이라고. Thì nghe cho nó cũng có cái gì khó đâu ta. 그냥 한번 들어주자. Thôi, nghe thử cho nó lần đi. 그렇게 된다니까요. Sau đó thì được như vậy ạ. 전도하는 거 어렵습니다. Việc truyền giảng là khó à. 그러나 Tuy nhiên ạ, 전도라는 건 정말 선한 일이에요. 귀한 일입니다. việc truyền giảng là việc rất
quý giá 네. và quan trọng ạ. 우리가 다른 가까운 마을들로 가자. Chúng ta hãy đến là ở làng gần đây để truyền giảng. 내가 거기서도 전도하리니 내가 이를 위하여 왔노라. Chúa đã nói rằng là chúng ta hãy đi nơi khác vào những làng quanh đây để ta có thể dạy dỗ ở đó, vì đây chính là lý do mà ta đã đến. 누가 하신 말씀이에요? Đây là lời mà ai đã nói à? 주어다 노회장. 주님이 말씀하셨죠? Là Chúa đã nói đúng không ạ? 주님이 왜 오셨습니까? Tại vì sao Chúa đã đến à? 전도하러 오셨어요. Chúa đã đến để truyền giảng ạ. 33년 동안 전도하다가 돌아가셨습니다. Chúa đã sống 33 năm để truyền giảng và sau đó qua đời ạ. 나의 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명, 곧 하나님의 은혜의 복음 증거하는 일을 마치려 하면은 나의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라. Nhưng tôi chẳng xem sự sống mình là quý, miễn sao hoàn tất được cuộc đua và chức vụ tôi đã nhận lãnh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu để công bố tin lành về ân điển của Đức Chúa Trời. 사도 바울은 평생 전도하다가 죽었습니다. Sứ đồ Phaolô đã dành cả cuộc đời của mình để truyền giảng rồi chết à? 사도 바울은 유명한 사람이었어요. Sứ đồ Phaolô là một người nổi tiếng à? 사도 바울은 학식이 많은 사람입니다. Sứ đồ Phaolô cũng là một người có nhiều học thức à? 바리새인 중에 바리새인입니다. Ông là một người Pha-ri-si trong những người Pha-ri-si à? 가말리알 문화에서 배웠습니다. ông đã 최고의 được học. 스승 밑에서 배운 제자입니다. Ông chính là một người học trò được học từ một bậc thầy có trình độ cao nhất, đó là Gamaliel à? 그 사도 바울은 열심도 특심했습니다. Sứ đồ Phaolô là một người cũng đặc biệt trong sự siêng năng à? 모든 것이 좋았던 사람이에요. Ông là người tốt về mọi mặt à? 예. 그런데 그 모든 것을 복음 위에서 던졌습니다. Nhưng mà ông đã cược mọi thứ đó của mình để vì tin lành à? 복음을 가장 귀한 것으로 여겼습니다. Ông đã xem tin lành là cái quý báu nhất à? 그래서 자기의 직업도 자기의 모든 인생을 복음 위에다가 던진 겁니다. Ông đã ném cuộc đời của mình và đã ném mọi công việc, mọi thứ của mình vì tin lành à? 복음을 위해 살았습니다. Ông đã sống vì tin lành à? 도박해 보셨습니까? 도박? Mọi người đã bao giờ chơi bạc chưa? 여기는 도박이 뭐가 있어요? Ở đây cờ bạc thì có thể loại gì đấy ạ? 도박하면요. Khi mà chơi cờ bạc à, 딱 돈을 걸어요. người ta sẽ cược tiền à? 예, 자기한테 패가 들어오죠, 패. Và cái người chia bài ạ sẽ bắt đầu chia bài cho người này ạ. 딱 좋은 패가 딱 들어왔어요. Bây giờ mình thấy là mình có quân bài tốt à? 야, 이거보다 좋은 패는 없어. Không có bài nào đẹp bằng bài mình. 야, 이건 무조건 이긴다. Bài này thì chắc chắn là thắng chắc rồi. 그러면 어때요? 작은 돈 걸을까요? Nếu vậy thì mình nắm chắc phần thắng, mình có cược số tiền ít không ạ? 무조건 이긴다는 확신이 있으면요. Nếu như mà mình có niềm tin chắc chắn là mình sẽ thắng trong ván bài này, 큰 돈을 거는 거예요. mình sẽ cược một số tiền lớn à? 전 재산을 다 걸 수도 있어요. Có thể là mình cược cả tài sản của mình luôn à? 그래서 망한 사람 많잖아요. Em bởi thế mà cũng có nhiều người tán ra bại sản đúng không ạ? 도박꾼도 Kể cả những cái người mà bài bạc ạ, cờ bạc ạ, 확실한 것에 많은 것을 걸거든요. họ cũng dám đầu tư nhiều cái của mình vào những điều mà mình xem là chắc chắn à? 우리의 인생을 거는데 Trong việc cược cuộc đời của mình à? 어디다가 걸 것이냐? Chúng ta sẽ cược cuộc đời của mình vào đâu đây à? 확실한 것에 걸어야 됩니다. Chúng ta phải cược cuộc đời của mình vào một nơi chắc chắn, vào điều chắc chắn à? 확실한 것에 시간을 들여야 됩니다. Chúng ta phải dâng thời gian của mình vào điều chắc chắn à? 네. 하나님보다 확실한 게 어디 있어요? Không có điều gì là chắc chắn bằng Đức Chúa Trời 이거 à? 고민해 보셔야 돼. Mọi người phải nghĩ xem à? 야, 내가 어떻게 하면 남는 삶을 살 수 있을까? Làm thế nào để mình có thể sống phần đời còn lại của mình một cách đúng đắn đây? 조금 걸지 말고 Mình đừng cược một chút à? 많이 걸어 보십시오. Mà 많이. mình hãy thử cược nhiều vào à? 자기 인생을 걸어 보십시오. Mình hãy thử cược cuộc đời của mình vào xem à? 전도하는 삶을 살아 보십시오. Mình hãy thử sống một cuộc đời truyền giảng xem à? 아프리카 사람들 보니까요. Những người ở bên châu Phi á, 이 핸드폰에 항상 전도 집회 말씀을 담아 놓고 다닌다고 그러더라고요. thấy bảo là những anh chị em ở bên châu Phi á, mọi người luôn cài những cái video bài giảng hội thảo kinh thánh ở trong điện thoại của mình à? 그리고 그 잠금 장치를 안 한다고 그래요. Và mọi người không để mật khẩu điện thoại à? 그 핸드폰이 잃어버리면 Bởi vì mọi người nghĩ á, nếu như mà ví dụ không may mình bị rơi mất điện thoại à, 그러면 누군가 그 핸드폰을 주술 거 아니에요? thì kiểu gì sẽ có ai đó nhặt được cái điện thoại của mình à? 그럼 그 영상을
볼 수가 있는 거예요. Nếu vậy thì cái người nhặt được có thể xem được cái video hội thảo Kinh Thánh ở trong cái điện thoại của mình à? 그렇게 전도에 관심이 많다 이 말이에요. Tức là mọi người ở đó quan tâm đến cái việc truyền giảng đến mức đấy à? 지금 아프리카 우리 교회를 통해서 아프리카의 많은 사람들이 구원을 받고 있습니다. Thông qua hội thánh của chúng ta thì hiện tại ở bên châu Phi có rất là nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi à? 그냥 저절로 되는 거 아니잖아요. Cái việc đó không phải là ngẫu nhiên mà được như vậy đúng không ạ? 아프리카에서 전도한 영상을 보니까 Khi mà nhìn vào những cái video truyền giảng ở bên châu Phi à, 우리가 전도하는 거랑 똑같더라고요. mọi người cũng truyền giảng giống hệt như chúng ta thôi ạ. 신방을 가서 Đi thăm nhà, 또 여러 번 권유합니다. khuyên nhiều lần ạ. 아 이번에 세미나 한번 오세요. Lần này nhất định đến hội thảo nha. 근데 막 거절하는 거예요. Nhưng người đấy từ chối à? 딴소리에 딴소리. Cứ nói lảng sang cái chuyện khác à? 그 대답을 안 해요. Không có 질문에. chịu trả lời cho câu hỏi đó à? 네, 끝까지 데려오죠. 끝까지 Nhưng mà người ta 데려옵니다. vẫn cố dẫn đến cùng à? 전도가 되는 데는 이유가 있어요. Ở những nơi mà truyền giảng được thì nó đều có lý do cả. 전도하고 싶어 하는 사람 많아요. Vì có nhiều người muốn truyền giảng nên mới vậy. 핸드폰을 잃어버려도 거기서 전도가 되면 좋겠다. Tức là anh chị em luôn mang theo cái tấm lòng suy nghĩ là dù mất điện thoại cũng được, nhưng mà mong là người đó có thể xem được video đấy và nhận được sự cứu rỗi à? 그 사람은 온통 전도 생각밖에 없는 사람이에요. Người đó là người chỉ suy nghĩ mỗi về việc truyền giảng thôi à? 오늘 일어나면 누구 전도할까? Hôm nay mình thức dậy mình sẽ truyền giảng cho ai đây? 직장에 가면 다 전도 대상으로 보이는 거예요. Đến chỗ làm thì nhìn tất cả mọi người đều là những đối tượng để mình truyền giảng à? 전도 대상이야 다. Đều là những đối tượng mình truyền giảng à? 아파트 들어갈 때 경비원을 보면 아 저분도 전도해야 되는데. Khi mà đi vào chung cư thấy chú bảo vệ thì nghĩ ngay mình cũng phải truyền giảng cho chú này mới được. 엘리베이터에서 사람 만나면요. Đi lên thang máy gặp người à? 아 어떻게든 좀 전도해보고 싶은데. Có suy nghĩ làm nào để mở lời truyền giảng nhỉ? 온통 어떻게 전도할까? Luôn suy nghĩ chỉ quanh đầu chỉ nghĩ đến cái việc truyền giảng thôi à? 그 사람이 전도하는 거예요. Người đó mới là người đó suy nghĩ như vậy thì sẽ truyền giảng à? 우리는 이 하나님의 선한 일, 전도를 귀하게 여겨야 됩니다. Chúng ta phải xem công việc truyền giảng là công việc quý giá và thiện lành này của Đức Chúa Trời là công việc quý báu à? 누군가가 나를 전도하지 않았다면, Nếu như không có ai đó đã truyền giảng cho chúng ta 예, 우리가 어떻게 구원을 받아요? thì làm sao chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi à? 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨습니다. Chúa dùng sự 전도에 미련한 방법으로 Chúa xem Chúa dùng sự cứu rỗi bị xem là điên rồ để cứu vớt những người tin à? 예, 전도는 미련하게 하는 거예요. Việc truyền giảng thì bị người khác coi là việc điên rồ à? 쉬운 방법이 없어요. Bởi vì cái việc truyền giảng thì không có cái phương thức nào dễ à? 말하는 거예요, 말하는 거. Mà phải nói ra, 말해야 돼요. phải nói à? 내가 전도에 관심이 많아야 돼요. Chúng ta phải quan tâm nhiều đến việc truyền giảng à? 그래야 할 수 있어요. Phải thế mới có thể làm được à? 죽어가는 사람을 보고 Khi mà mình thấy một người đang dần chết đi à? 그냥 지나갑니다. Mình lại cứ lướt qua. 그 지나간 사람 책임 없을까요? Liệu rằng đối với người lướt qua mặc kệ người kia lại không có trách nhiệm à? 내가 약을 갖고 있는데 Trong khi mình đang có thuốc chữa được à? 그 약을 나눠주지 않았습니다. Mình không chia cho cái người bệnh kia 그래서 병든 사람이 죽게 됐어요. và bởi đó mà người kia chết à? 예, 약을 나눠주지 않은 그 책임 없을까요? Thì liệu rằng mình lại không có trách nhiệm trong việc mình không chia thuốc cho người kia à? 의사가 Một bác sĩ à? 위급한 환자를 봤는데 Thấy một bệnh nhân đang nguy kịch à? 너무 피곤해서 Nhưng lại xem cái hoàn cảnh của Ồ. mình là đang rất mệt à? 혹은 쉬고 싶어서 Hoặc là muốn nghỉ ngơi à? 수술하지 않았습니다. Nên không phẫu thuật cho bệnh nhân đó à? 책임 없을까요? Liệu rằng bác sĩ đó lại không có trách nhiệm trong việc này à? 죽어가는 사람을 도와주지 않고 그냥 지나가면 Nếu như không giúp đỡ một người đang chết dần đi và cứ thế mà đi qua à? 그것도 살인죄와 비슷하게 처리가 됩니다. Thì tội đó cũng sẽ được xem vào một tội ngang với tội giết người à? 살인 방조죄입니다. 방조죄. 그냥 아무 일도 안 했던 도와주지 않은 죄가 있어요. Có cái tội đó là tội không giúp đỡ và cứ để cho người đó chết đi à? 우리는 자유로울 수 있을까요? Vậy thì chúng ta liệu rằng có được sự tự do ở đây không ạ? 사도 바울은요. Sứ đồ Phaolô đã 내가 nói 모든 사람의 피에 대하여 깨끗하다고 말했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói tôi sạch về huyết của tất cả mọi người à? 피는 생명이잖아요. Huyết chính là sinh mạng đúng không ạ? 여러분 우리는 깨끗합니까?
Nhưng mà mọi người thì có sạch với máu, với huyết của tất cả mọi người không ạ? 우리 가족들도 있고요. Chúng ta có gia đình nữa. 우리 주변에 많은 사람들이 있습니다. Xung quanh chúng ta cũng có rất nhiều người ạ. 우리가 진리를 갖고 있어요. Chúng ta đang nắm lấy chân lý rồi ạ. 그 진리는 영원한 생명을 가질 수 있는 키입니다. Chân lý này là sức mạnh có thể dẫn đến sự sống đời đời ạ. 열쇠, 열쇠. Đây chính là chìa khóa ạ. 너희가 땅에서 풀면은 하늘에서 풀리리라. Các con mà được giải quyết ở đất thì cũng giải quyết được ở trên trời. 우리가 열어주면 하늘 문이 열린다는 거예요. Tức là nếu như chúng ta mở được ở dưới đất thì ở trên trời cũng sẽ mở được ạ. 우리가 전도하면 천국 들어갈 수 있단 말이에요. Nếu như chúng ta truyền giảng ạ thì những người đó có thể được vào thiên đàng ạ. 그런데 우리가 말하지 않는다면 Tuy nhiên nếu như mà chúng ta không nói ạ, 그건 하나님 보시기에 악한 거죠. thì điều đó là điều ác trong mắt Đức Chúa 네. Trời ạ. 교회는 열심히 옵니다. Mặc dù đến hội thánh thì chăm chỉ ạ. 봉사 어떻게 할까요? Phục vụ thế nào đây? 봉사 있으면 막 너무 재밌게 하고 Có phục vụ thì rất là siêng năng vui vẻ. 교회에서 뭐 하면은 막 참여합니다. Hội thánh mà làm sự kiện gì thì cũng rất vui vẻ tham dự vào 형제자매들 ạ. 만나서 식사하고요. Gặp anh chị em thì ăn uống ạ. 교제 간증 막 합니다. Tông công làm chứng rất vui ạ. 성경에서 이런 것도 깨닫고요. Ở trong kinh thánh tôi đã nhận biết được điều này. 하나님의 사랑이 너무 큽니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời rất lớn 근데 전도를 안 하네요. nhưng mà lại không truyền giảng ạ. 아니 그럼 교회를 왜 다닙니까? Nếu vậy thì đi hội thánh làm gì ạ? 교회는 뭐 우리 식사하려고 다니는 것도 아니고 Đến hội thánh, chúng ta đi hội thánh cũng không phải là đến để ăn cơm ạ. 뭐 성경 말씀 깨달아 가지고 그 뭐 하려고요? Và cái việc mà chúng ta nhận biết được lời kinh thánh ạ, thì chúng ta dùng nó để làm gì đây ạ? 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Ta sẽ khiến các con trở nên tay đánh lưới người. 우리를 부르신 목적이 뭡니까? Mục đích mà Chúa kêu gọi chúng ta là gì ạ? 도대체 교회 다니는 목적이 무엇입니까? Rốt cuộc mục đích đi hội thánh của mình là gì ạ? 내 안에 거하라. Hãy cứ ở trong ta. 잘하신 거죠. Đó là việc làm tốt ạ. 네, 그걸 나쁘다고 하는 게 아닙니다. Ở đây không phải ý nói việc này là việc xấu ạ. 그러나 거기서 멈추면 절대 안 되겠죠. Tuy nhiên không phải là mình chỉ dừng lại ở đó không ạ. 우리는 선한 일을 위하여 지으심을 받은 자입니다. Chúng ta là những người đã được tạo dựng để làm việc lành ạ. 우리의 도움이 필요한 많은 사람들이 있습니다. Có rất nhiều người cần sự trợ giúp của chúng ta. 우리가 돕지 않으면 Nếu như chúng ta không giúp ạ, 그 사람들은 죽습니다. những người đó sẽ chết ạ. 반드시 도와야 됩니다. Nhất định chúng ta phải giúp ạ. 그것이 전도입니다. Đó chính là việc truyền giảng ạ. 하나님은요, 이뤄진 영혼과 전도자를 연결시켜 주셔요. Đức Chúa Trời sẽ liên kết người linh hồn lạc mất với người muốn truyền giảng ạ. 고넬료라는 사람이 Một người tên là Cọt-nây ạ, 하나님을 믿었습니다. đã tin Đức Chúa Trời ạ. 구원받기 전에도요, Kể cả trước khi nhận được sự cứu rỗi ạ, 사람들을 도와주고 người này cũng đã giúp đỡ người khác ạ. 성실한 삶을 살았어요. Đã sống một đời sống chăm chỉ ạ. 그는 시간을 정해놓고 기도했습니다. Và ông luôn đặt ra một thời gian cố định trong ngày để cầu nguyện ạ. 하나님은 고넬료와 베드로를 연결시켜 주시죠. Và Đức Chúa Trời đã liên kết Cọt-nây với Phi-e-rơ đúng không ạ? 베드로에게 환상을 보여주시고 Đức Chúa Trời cho Phi-e-rơ thấy một khải tượng ạ. 베드로에게 고넬료에게 가서 전도하라고 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời đã phán với Phi-e-rơ rằng hãy đi đến với Cọt-nây và truyền giảng cho ông ạ. 사도 바울과 루디아를 하나님이 연결해 주셨어요. Đức Chúa Trời đã liên kết Phao-lô với lại Ly-đi đúng không ạ? 사도 바울도요. 누가 구원받을지 몰라요. 알지 못합니다. Kể cả sứ đồ Phao-lô cũng không biết ai sẽ nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 빌립보 그 마게도냐 첫 성 빌립보에 가서 Bởi vậy nên là sứ đồ Phao-lô đã đi đến thành đầu tiên của Philip là Macedonia 누굴 전도할까? và suy nghĩ mình sẽ truyền giảng cho ai ở đây? 어려운 거예요. Cũng khó ạ. 그래서 이제 기도처가 있으니까 기도하는 사람 모인 곳이 있으니까 거기 간 겁니다. Ở đó có một cái nơi dành riêng cho cầu nguyện và ông đã đến đó cầu nguyện ạ. 그래서 한 명씩 또 한 거예요. Và rồi dần dần truyền giảng cho một hai người dần dần ạ. 찾아가는 거예요. 찾아요. Ông tìm đến mọi người để truyền giảng ạ. 과연 하나님이 찾는 사람이 누굴까? Quả nhiên người mà tìm kiếm Đức Chúa Trời ở đây là ai? 믿음은 모든 사람의 것이 아니라고 했습니다. Tôi đã nói là đức tin không phải là ai cũng có ạ. 예수님은 잃어버린 자를 찾으러 왔다고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ta đến để tìm kiếm những kẻ lạc mất ạ. 뭐 잃어버린 자가 세상 사람 전부죠. Những người lạc mất ở đây thì toàn bộ thế gian đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 중에 잃어버린 자를 찾는 거예요. Chúa thì tìm những người lạc mất thực sự ạ.
구원받을 사람을 찾는 거예요. Chúa tìm kiếm những người có thể nhận sự cứu rỗi à? 야, 이 성에 Ở trong thành này 내 백성이 많도다. có nhiều dân của ta. 여기 구원받을 만한 사람이 많다는 거예요. Tức là ở đây có nhiều người đáng để nhận sự cứu rỗi à? 전도할 마음을 갖고 있는 사람에게 주님은 구원받기를 원하는 그 사람 영혼을 붙여주셔요. Chúa sẽ gắn những linh hồn muốn nhận được sự cứu rỗi, những linh hồn có thể nhận được sự cứu rỗi cho những người muốn truyền giảng à? 네, 반드시 그렇습니다. Nhất định là như vậy à? 그래서 우리는 확신을 가지고 전도할 수 있어요. Nên là chúng ta có thể mang theo một niềm tin xác tín mà truyền giảng à? 전도가 어렵지만 Mặc dù việc truyền giảng là khó à? 네, 전도는 반드시 됩니다. Nhưng mà truyền giảng là việc nhất định sẽ đạt được à? 전도하는 사람이 있으면 반드시 전도는 되게 돼 있어요. Nếu như có người truyền giảng thì nhất định việc truyền giảng sẽ thành à? 우리는 확실한 것을 말하는 사람들이에요. Chúng ta là những người nói về những điều chính xác à? Chắc chắn à? 예, 불교는요, Còn Phật giáo à? 이 사실이 어떠냐 이거 별로 관심 없어요. Họ không quan tâm mấy về việc sự thật là gì à? 마음 편한 게 최고예요. 불교. Họ chỉ quan tâm nhất về việc đó là làm sao cho tâm được thoải mái, thanh tịnh à? 예, 그래서 좋은 마음, 좋은 생각 품으면 되는 거다. Nên là họ nói rằng là chỉ cần mang theo một tấm lòng tốt, mang theo một cái suy nghĩ tốt là được. 천국과 지옥 있는 거 별로 상관없다. Có địa ngục hay thiên đàng không quan trọng. 예, 그냥 내가 천국 간다고 생각하고 살으라는 거예요. Mình cứ sống và nghĩ rằng là mình được lên thiên đàng là được. 천국이 있든 없든 Có thiên đàng thực sự hay không 천국 간다고 생각하고 살면 không quan trọng, mà chỉ cần cứ nghĩ là sau này mình sẽ được lên thiên đàng 기쁘잖아요. thì sẽ vui vẻ, được thoải mái. 이 불교는 마음에 관한 종교거든요. Phật giáo là một cái tôn giáo thiên hướng về tấm lòng à? 사실이 어떠냐 별로 중요하지 않아요. Họ không quan trọng, họ không xem trọng cái việc sự thật là gì à? 한국에 유명한 스님이 있는데 Có một nhà sư nổi tiếng ở bên Hàn Quốc à? 중국에 이제 유학을 떠났습니다. Ông đã đi du học ở bên Trung Quốc à? 더 이제 그 돌을 더 닦으려고. Để ông có thể tu thêm đạo à? 근데 이제 중국에 걸어가는데 막그 오랜 시간이 걸리잖아요. Và trong cái quãng đường đi bộ sang Trung Quốc thì mất rất nhiều thời gian à? 그래서 하룻밤 이제 거리에서 길에서 묵는데 Có một ngày ông đang ngồi nghỉ ở bên đường, 목이 너무 말라가지고 ông rất là khát nước. 이렇게 어두운 곳을 더듬어 보니까 Nhưng mà ở trong chỗ đấy tối quá nên là ông cứ sờ sờ mò tay đi. 바가지 같은 게 있어요. 바가지. Thế là ông sờ thấy có một cái gì nó như một cái gáo. 아, 이게 바가지가 있구나. Thế ông nghĩ, ồ, ở đây có cái gáo này. 물을 Thế ông 마셨죠. lấy luôn cái nước ở trong cái gáo đó uống 거기 à? 이제 물이 이제 고여 있으니까. Tại vì là thấy ở đấy có một cái vũng nước đọng à? 꿀맛이요, 꿀맛. Thì ông thấy là ui, ngọt, 너무 시원하다. ngon quá. 그리고 Uống xong thấy đã. 잠을 자고 Rồi sau đó ông ngủ một giấc à? 다음 날 아침에 보니까 Đến sáng hôm sau thì bắt đầu có ánh nắng vào rồi thì mới thấy à? 바가지인 줄 알고 먹었던 그 물건이요. Thì cái gáo mà ông cứ tưởng là cái gáo đó, 해골바가지, 해골바가지. nó là một cái hộp sọ à? 해골바가지. Đó là một cái hộp sọ. 그 안에는 빗물이 고여서 막 벌레도 떠다니고요. Ở trong đó thì có một cái vũng nước mưa và mấy con bọ thì nó đang bò lây nhanh ở trong đó. 내가 어젯밤에 먹었던 물이 이 물이구나. Thì ông phát hiện ra cái nước hôm qua mình uống là cái nước này hả? 그 스님이 토를 했대요. Và sau đó là cái nhà sư này đã ói ra. 예, 그러면서 깨달은 게 있어요. Rồi ông nhận biết ra một điều ạ. 야, 모든 것은 마음 먹기에 달렸구나. Tất cả mọi việc nó phụ thuộc vào tấm lòng của mình nghĩ như thế nào. 아니, 해골바가지인지 모르고 먹으면 꿀맛인데. Cái lúc mà mình không biết nó là cái hộp sọ uống thì thấy rất ngon. 해골바가지 보면 못 먹잖아요. Rồi cái lúc mà phát hiện ra nó là hộp sọ thì không có ngon nữa. 모든 것은 마음 먹기 Thì ông phát 달렸구나. hiện ra là tất cả mọi việc nó đều phụ thuộc vào tấm lòng của mình. 이 사실이 뭐냐 이거 별로 중요하지 않아요. Họ không xem trọng 불교에서. sự thật là gì ở bên Phật giáo ấy à? 이 누가복음 한번 보세요. Chúng ta hãy cùng mở sách Luca. 누가복음 Luca 1장 1절입니다. đoạn 1 câu 1 ạ. 우리 중에 이루어진 사실에 대하여 누가복음 1장 1절 Luca đoạn 1 câu 1. 우리 중에 이루어진 사실에 대하여 Ở đây có nói ạ. 1장 1절 네, 1장 1절. 우리 중에 이루어진 사실에 대하여 좀 다른데. 달라요?
없어요. Ở đây thì có nói rằng là một bản tường thuật về những việc đã được thực hiện giữa chúng ta. 있긴 있어. 사실. 네. 성경은 사실이 중요해요. 사실. 사실이 뭐냐? Cụ thể ở trong sách tiếng Hàn thì ở đây có nói là những việc, những sự thật ạ. Ở trong Kinh Thánh thì luôn nhấn mạnh quan trọng ở đây là sự 아니, thật ạ. 사실이 아니면은 믿을 nếu 수가 없어요. nếu như không phải là sự thật thì không có thể tin được ạ. 진리가 될 수 없다고요. Không có thể thành chân lý được ạ. 요한복음 Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 14장입니다. Giăng đoạn 14 ạ. 요한복음 14장 Giăng đoạn 14 ạ. 1절 Câu 1 ạ. 너희는 마음에 근심하지 말라. 하나님을 믿으니 또 나를 믿으라. Lòng các con đừng bối rối, hãy tin Đức Chúa Trời, cũng hãy tin ta nữa. 내 아버지 집에 거할 곳이 많도다. 그렇지 않으면 너희에게 일렀으리라. 내가 너희를 위하여 처소를 예비하러 가노니 Trong nhà cha ta có nhiều chỗ ở, nếu không phải vậy, sao ta lại nói với các con rằng ta đi chuẩn bị cho các con một chỗ? 예, 예수님이요. Đức Chúa Giêsu à, 이제 십자가에 못 박히고 승천할 것을 말씀하셨습니다. đã nói trước về việc Ngài sẽ bị đóng đinh trên thập tự giá và thăng thiên à? 내 아버지 집에 거할 곳이 많도다. Trong nhà cha ta có nhiều chỗ ở. 천국을 말씀하시는 거예요. Chúa nói về thiên đàng đấy ạ. 예, 우리가 다 천국에 들어갈 겁니다. Tất cả chúng ta rồi sẽ đi vào thiên đàng. 그런데 예수님이 하신 말씀을 보셔요. Nhưng mà mọi người hãy để ý vào lời mà Đức Chúa Giêsu đã 네. nói ạ. 그렇지 않으면 너희에게 일렀으리라. Nếu không phải vậy, sao ta lại nói với các con rằng? 예수님은 없으면 없다고 말씀하시는 분이다 이 말이에요. Ý nói rằng Đức Chúa Giêsu là đấng, nếu không có thì Ngài sẽ nói là không có ạ. 천국 없으면 그렇게 천국 없다고 말씀하신다. Nếu như mà không có thiên đàng thì Chúa sẽ nói là không có thiên đàng ạ. 있으니까 있다고 말하는 거예요. Vì có nên Chúa mới nói là có ạ. 아버지 집에 거할 곳이 많으니까 많다고 이야기하는 겁니다. Trong nhà cha ta có nhiều chỗ ở. Vì như vậy, vì có như vậy nên Chúa mới nói như vậy ạ. 주님은 사실만 이야기해요. Chúa chỉ nói về sự thật ạ. 성경에 있는 모든 말씀은 우리가 사실이기 때문에 확실히 믿을 수 있습니다. Mọi lời trong Kinh Thánh đều là sự thật nên chúng ta có thể tin một cách chắc chắn ạ. 네, 사실이에요. Vì nó là sự thật ạ. 우린 담대하게 전도할 수 있습니다. Chúng ta có thể truyền giảng một cách can đảm ạ. 왜냐하면 우리가 거짓말하는 게 아니기 Bởi 때문에. vì điều chúng ta đang nói không phải là nói dối ạ. 네, 사실을 이야기하는 거기 때문에. Chúng ta đang nói sự thật ạ. 우리 중에 이루어진 사실에 관하여 Về sự thật đã được hoàn tất trong chúng ta. 예, 천국과 지옥이 있는 게 사실이에요. Cái việc có thiên đàng và địa ngục là sự thật ạ. 전도를 너무 두려워하지 않아도 됩니다. Chúng ta không cần phải sợ hãi cái việc truyền giảng quá. 왜냐하면 얼마 지나지 않으면 Bởi vì không lâu sau ạ, 예, 우리가 했던 말이 진실이 우리의 말의 진실성이 드러날 거예요. cái tính chân thật về lời nói của chúng ta sẽ được bày tỏ ra bên ngoài ạ. 우리 말이 정말 과연 사실인지 드러나게 될 겁니다. Mọi điều sẽ được bày tỏ rõ ra cho chúng ta, mọi người biết rằng lời của chúng ta nói có phải là sự thật hay không ạ. 히틀러가 말했습니다. Hitler đã từng có một câu nói như thế này ạ. 예, 거짓말도 확실하게 얘기하면 사람들은 믿는다. Kể cả một lời nói dối, nếu như mà anh nói một cách chính xác, nếu anh nói một cách chắc chắn, can đảm ạ, thì nó cũng có thể trở thành sự thật. 거짓말을요, 크고 분명하게 Tức là một lời nói dối, nếu như nói một cách dạn dĩ và mạnh 여러 번 dạn, 이야기하면 nói nhiều lần 사람들은 믿게 돼 있다는 거예요. thì sẽ khiến cho con người ta tin ạ. 네. 그러니까 사기꾼이 있죠. Bởi vậy nên mới có mấy kẻ lừa đảo đấy ạ. 네. 사기꾼한테 왜 속아요? Tại vì sao người ta lại bị lừa đảo ạ? 자신 있게 얘기하거든. Tại vì những 사기꾼은. người đó nói rất là tự tin ạ. 그런데 왜 우리는 진실을 이야기하면서 Nhưng mà trong khi chúng ta đang nói sự thật ạ, 왜 자신 있게 얘기 못 할까요? thì tại sao chúng ta lại không nói một cách dạn dĩ can đảm được ạ? 참말인데 거짓말처럼 얘기할 수 있다니까요. Một lời nói thật nhưng mà chúng ta lại có thể nói giống như đang nói dối ạ. 자신 없게 얘기하니까 Vì chúng ta nói một cách không tự tin ạ. 이 성경 배우면 좋을 거야, 좋을 거야. Nếu mà học sách Kinh Thánh thì sẽ tốt á. 좋을 수도 있어. Cũng có thể tốt cho cậu. 조금 도움 될 것 같은데. Chắc là sẽ tốt một chút. 자신이 없게 얘기하는 거예요. Nói một cách không tự tin lắm ạ. 그러니까 믿어지지가 않죠. Nên là không 사람들이. thể, nên người ta nghe người ta không thể tin được đúng không ạ? 자신 있게 얘기해야 됩니다. Mình phải nói một cách tự tin ạ. 요한복음 16장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 16 ạ. 요한복음 16장입니다. Giăng đoạn 16 ạ. 33절. Câu 33. 예, 이것을 너희에게 이름은 너희로 내 안에서 평안을 누리게 하려 함이라. 세상에서는 너희가 환난을 당하나 담대하라.
내가 세상을 이기었노라 하시니라. Ta đã bảo các con những điều này để các con có sự bình an trong ta. Các con sẽ có hoạn nạn trong thế gian, nhưng hãy vững lòng, ta đã thắng thế gian rồi. 예, 담대할 필요가 있죠. Chúng ta cần phải can đảm, dạ dĩ, đúng không ạ? 주님이 세상을 이겼습니다. Bởi vì Chúa đã chiến thắng thế gian rồi ạ. 이겼죠. Chúa đã chiến thắng rồi ạ. 십자가로 승리하였느니라. 십자가로 승리하셨습니다. Ngài đã chiến thắng bằng thập tự giá. 죄와 사망의 권세가 깨졌습니다. Ngài đã đập vỡ quyền thế của sự chết và sự hủy diệt ạ. 천국 문이 열렸습니다. Cánh cửa của thiên đàng đã được mở ạ. 예. 누구나 데려가면 됩니다. Mình có thể dẫn bất cứ ai đến ạ. 강권하여 내 집을 채우라 그랬잖아요. Hãy khuyên nài lấp đầy cho đầy nhà ta, đúng 예, không ạ? 이제 우리 전도하기만 하면 돼요. Bây giờ chúng ta chỉ cần truyền giảng là được ạ. 어린 양의 수고한 것을 거두어 드리자. Chúng ta hãy thu hoạch sự khó nhọc của chiên 주님이 con ạ. 주님이 다 하셨고요. Chúa đã làm hết ạ. 예, 우리는 거두기만 하면 돼요. Chúng ta bây giờ chỉ cần thu hoạch thôi ạ. 예, 주님이 했던 일을 선포하기만 하면 돼요. Chúng ta chỉ cần tuyên bố việc mà Chúa đã làm ạ. 어려운 거 주님이 다 하셨고요. Việc khó Chúa đã làm hết rồi ạ. 이제 우리에게 동참하라고 기회 주신 겁니다. Bây giờ Chúa đang cho chúng ta cơ hội để có thể cùng đồng hành vào ạ. 그러면 주님의 받는 영광을 같이 받게 되는 Nếu 거예요. vậy thì chúng ta sẽ cùng nhận được vinh quang mà Chúa sẽ nhận ạ. 우리 보고 십자가 달리라고 하면 달릴 수 있겠습니까? Nếu như bảo với chúng ta rằng hãy treo mình trên thập tự giá, liệu rằng chúng ta có làm được 누구 không ạ? 구원하기 위해서 죽으라 그러면 죽을 수 Nếu 있겠습니까? bảo chúng ta rằng hãy chết để cứu vớt một ai đó thì liệu rằng chúng ta có thể chết không ạ? 그러니까 어려운 것은 주님이 다 해주셨잖아요. Điều mà khó Chúa đã làm rồi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리는 담대하게 말하기만 하면 돼요. Chúng ta chỉ cần nói một cách can đảm, dạ dĩ, mạnh dạn là được ạ. 스펄전은 Spurgeon ạ. 말씀은 사자와 같다고 설교했습니다. Có thuyết giảng rằng lời của Chúa giống như sư tử ạ. 사자는 Con sư tử ạ. 결론이 필요 없어요. Không cần phải biện luận, 설명이 필요 không 없습니다. cần phải giải thích về nó nhiều ạ. 야, 사자한테 물리면 죽어. Nếu như mà chúng ta giải thích là ôi nếu bị sư tử cắn là chết đấy. 사자 힘이 얼마나 센데. Sức của con sư tử mạnh lắm. 말할 필요가 없어요. Chúng ta không cần thiết phải miêu tả như vậy ạ. 그냥 풀어놓으라 이거야. Ông ấy nói rằng chỉ cần thả con sư tử đó ra là được. 그러면 사자가 Thì con sư tử đó 스스로 nó sẽ tự 얼마나 강한지를 minh chứng cho anh thấy 입증할 것이다. rằng nó mạnh biết bao. 말씀이 그렇습니다. Lời của Chúa cũng như vậy ạ. 하나님의 말씀은 살았고 Lời của Chúa là lời sống động, 운동력이 있습니다. sắc như gươm hai lưỡi ạ. 좌우의 날선 어떠한 검보다도 예리하다고 했습니다. Lời của Đức Chúa Trời là lời sống động, linh nghiệm, sắc như gươm hai lưỡi, có thể xuyên thấu, đâm thấu mọi việc ạ. 영과 혼을 찔러 쪼갠다고 했습니다. Đâm thấu có thể tách hồn và xác ạ. 쪼개요. Là phân tách luôn ạ. 나뉘어집니다. Phân tách ra hai ạ. 하나님 말씀이 전해지는 곳에는 항상 나뉘어지는 그런 모습을 보게 됩니다. Ở nơi mà có lời của Chúa được truyền giao thì chúng ta luôn có thể thấy được cảnh tượng là sẽ phân đôi ạ. 사도 바울이 복음을 전하니까요. Khi mà sứ đồ Phaolô truyền giao tin lành ạ, 믿는 사람도 있고 믿지 않는 사람도 있습니다. đã chia ra hai phái ạ, là phái tin và phái không tin ạ. 예. 하나님 말씀은 분명한 거예요. Lời của Chúa rất rõ ràng ạ. 예. 각 사람에게 들어가서 역사합니다. Lời của Chúa đi vào mỗi người và làm việc trong đó ạ. 분명하게 선택하게 돼 있어요. Người ta sẽ đưa ra một cái lựa chọn chắc chắn giữa hai bên ạ. 하나님 말씀 사자와 같아요. Lời của Đức Chúa Trời giống như sư tử ạ. 예, 그거 믿어야 됩니다. Mình phải tin ạ. 성경에 나와 있잖아요. Kinh Thánh đã nói như vậy ạ. 우리가 환난을 당합니다. 비록 환난을 당하지만 Cho dù chúng ta có thể gặp cảnh hoạn nạn ạ, 담대하라. nhưng mà Chúa đã nói là hãy 예수님이 mạnh dạn. 세상을 이기셨습니다. Vì Đức Chúa Giêsu đã chiến thắng thế 그리고 gian rồi. 예수님이 지금 우리와 함께 계셔요. Và bây giờ Đức Chúa Giêsu đang ở cùng chúng ta. 내가 세상 끝날까지 너희와 함께 있으리라. Ta sẽ ở cùng với con cho đến tận thế. 전도할 때 주님도 함께 일하십니다. Khi mà chúng ta truyền giảng, Chúa cũng ở cùng với chúng ta. 너희는 쉬지 말고 그로 쉬지 못하시게 하라. Các con đừng nghỉ, cũng đừng làm cho đấng đó nghỉ. 하나님 함께 일하시는 거예요. Đức Chúa Trời làm việc cùng chúng ta. 걱정할 거 없습니다. Không có điều gì chúng ta phải lo ạ. 우리는 중요한 일에 집중하면 Chúng 됩니다. ta chỉ cần tập trung vào việc quan trọng là được ạ. 기도원이 Gideon ạ, 세바와 살문나를 쫓고 있습니다. đang đuổi theo những người xấu ạ. 죽을 고생을 하고 Lúc đó thì Gideon đã phải chịu những khó khăn vất vả 전쟁을 하고 있는데 và chiến tranh ạ. 에브라임 지파들이 Nhưng mà bộ tộc Ephraim ạ 싸움을 걸었어요. đã bỏ đi cái cuộc chiến này ạ. 야, 우리를 안 불렀어? 전에 하신 말씀. 에브라임 지파가 싸움을 걸었습니다. 기도원에게. Em xin phép dịch lại câu trước ạ. Những bộ tộc Ephraim này đã cãi nhau với lại Gideon về cái cuộc chiến này ạ.
기도원이 좀 억울했을 거예요. Và họ hỏi Gideon là sao ông không gọi chúng tôi đi chiến tranh cùng? Thì có lẽ Thì rằng Gideon Gideon 은- sẽ cảm thấy rất là oan ức ạ. 기도원은 참 지혜로운 사람입니다. Nhưng mà Gideon lại là một người rất khôn ngoan ạ. 겸손하게 말했어요. Ông đã nói những lời rất khiêm tốn ạ. 겸손이요, 이 많은 화를 풀어주죠. Sự khiêm tốn làm cho những cơn nóng giận được giải tỏa. 그래 에브라임 사람들의 화가 풀렸는데 Và nhờ đó thì tấm lòng nóng giận của những người Ephraim đã được giải tỏa. 그 다음 구절은요, Và câu sau đó ạ, 기도원이 300용사와 비록 피곤하나 따르는 장면이 나옵니다. nó đến cái cảnh đó là mặc dù mệt mỏi ạ, nhưng mà Gideon vẫn cùng với lại 300 dũng sĩ đi chiến đấu tiếp ạ. 기도원은 사사로운 것에 붙잡히지 않았어요. Gideon đã không bị níu kéo bởi những điều nhỏ nhặt ạ, 중요한 것에 집중했습니다. mà ông tập trung vào điều quan trọng ạ. 누가 전도할 수 있습니까? Ai thì có thể truyền giảng ạ? 중요한 것에 집중하는 Người mà 사람은 tập trung vào 전도하는. điều quan trọng thì sẽ truyền giảng ạ. 사소한 것은 사소한 것으로 지나쳐야 됩니다. Những việc nhỏ nhặt thì chúng ta phải để nó lướt qua là những chuyện nhỏ nhặt ạ. 사소한 것에 붙잡히면 Nếu như mà chúng ta cứ bị níu kéo bởi những điều nhỏ nhặt ạ, 중요한 일을 할 수가 없어요. thì sẽ làm cho chúng ta không có thể làm những điều quan trọng ạ. 우린 전도하는 사람들입니다. Chúng ta là những người truyền giảng ạ. 중요한 일에 집중해야 Chúng ta 됩니다. cần phải tập trung vào điều quan trọng ạ. 이 성경에는 이제 여러 가지 전도의 방법들도 Ở 나오는데요. trong sách Kinh Thánh cũng có nói nhiều về những phương pháp truyền giảng ạ. 예. 우리가 이 전도하는 일에 Ở trong việc truyền giảng ạ, 더 관심을 가지고 chúng ta phải mang theo tấm lòng quan tâm nhiều hơn ạ. 또 마음을 모을 필요가 있을 것 같아요. Và cần phải gộp lòng mình lại ạ. 우리 이번에도 이제 많은 분들이 그 전도 집회에 참석을 했습니다. Lần này thì cũng đã có nhiều người tham gia vào trong hội thảo Kinh Thánh ạ. 그러니까 한 번이라도 말씀을 들은 분은 14분 정도 Có 되시잖아요. khoảng 14 người là đã nghe ít nhất đã nghe khoảng một bài giảng đúng không ạ? 하나님의 말씀은 하나도 땅에 떨어지지 않는다는 구절이 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh có câu nói rằng lời của Đức Chúa Trời không có lời nào là rơi xuống vô ích cả. 예. 그 14명의 귀한 영혼들이 14 말씀 linh 들은 hồn quý 거예요. báu đó ạ, đã được nghe lời của Chúa. 전도가 시작된 겁니다. Đó, sự truyền giảng đã bắt đầu trong người đó rồi ạ. 전쟁이 시작이 된 거예요. Bây giờ cuộc chiến bắt đầu ạ. 그리고 5분의 귀한 영혼이 Và trong 복음까지 đó- 들었잖아요. Trong đó có 5 linh hồn quý báu đã nghe tin lành đến cùng đúng không ạ? 지난주에 간증 들으셨죠? Mọi người cũng đã nghe lời làm chứng trong tuần trước rồi đúng không ạ? 아직 100% 믿었다고 하면 좋은데 Nếu như mà nói rằng tin 100% rồi thì tốt biết mấy ạ. 아직 좀 더 100%가 돼야 되실 분도 있고 Cũng có vị là cần phải nghe thêm tí nữa để thành 100% ạ. 이게 거의 다 왔어요. 거의. Nói chung là gần đến đích rồi ạ. 이 성경에도 너희가 전보다 믿음에 가까워졌다 이런 말씀 있잖아요. Ở trong Kinh Thánh cũng có câu nói rằng anh em đã đến gần với đức tin hơn trước 네. đúng không ạ? 구원에 가까워진 거예요. Có nghĩa 구원에. là đã đến gần với sự cứu rỗi à? 얼마나 좋습니까? Như vậy tốt biết bao à? 다 됐어요. 이제 끝까지 구원받게 하면 돼요. Gần được rồi ạ. Nghe đến cùng là được, để nhận được sự cứu rỗi là được à? 여기 이제 그때 구원받고 오신 분도 있잖아요. Ở đây trong số đó cũng đã có người nhận được sự cứu rỗi và đang ngồi đây nghe bài Người giảng em hôm nay Thiên. đúng không ạ? Người anh em Thiên 왔잖아요. đã đến đúng không ạ? 네, 얼마나 좋아요. Tốt biết bao à? 어제 간증도 하셨잖아요. Hôm qua người anh em cũng đã làm chứng đúng không ạ? 한 사람이 구원받는 게 보통 일이 아닙니다. Để một người có thể nhận được sự cứu rỗi không phải là điều thông thường à? 오래 걸리는 것 같아요. Có vẻ như tốn rất nhiều thời gian đúng không ạ? 쉽게 되는 게 아닙니다. Không có trong điều này thì không có gì là dễ à? 벌써 우리 TN 형제님도 몇 번째 말씀 들었잖아요. Đến thời điểm vừa rồi thì cũng là mấy lần người anh em Thiên nghe bài giảng hội thảo đúng không ạ? 처음 교회 나오신 게 벌써 1년 정도 되신 것 같은데. Tính từ thời điểm mà lần đầu tiên người anh em Thiên đến hội thánh là cũng gần 1 năm rồi đúng không ạ? 씨를 많이 뿌리는 사람이 Người mà gieo nhiều hạt giống 많이 거둘 수 있어요. sẽ có thể thu hoạch nhiều à? 아침에도 뿌리고 저녁에도 뿌리고요. Sáng cũng gieo mà tối cũng gieo à? 물 위에도 뿌리는 겁니다. 씨를. Mùi gì đấy? 물 위에도. Và gieo cả ở trên mặt nước à? 물 위에는 원래 씨에 뿌리는 거 아니에요. Vốn dĩ bình thường người ta không có gieo hạt ở trên mặt nước à? 그런데 하나님 물 위에 뿌리라고 했습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã nói là hãy gieo cả hạt ở trên mặt nước à? 반드시 거둔다고 했습니다. Chúa đã nói là nhất định sẽ thu hoạch à? 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 반드시 거둔다고 그랬습니다. Chúa đã nói rằng ai gieo giống trong nước mắt thì nhất định sẽ được gặt hái trong vui mừng đúng không ạ? 기쁨으로 그 단을 거둘로다.
người đó sẽ được gặt hái trong vui mừng ạ. 전도할 때는 힘들지만요. Khi mà truyền giảng thì mặc dù mệt mỏi ạ, 전도할 때는 진짜 눈물이 날 거예요. và khi mà truyền giảng thì thực sự có thể khiến cho chúng ta rơi nước mắt ạ. 그러나 반드시 기쁨으로 거둘 때가 옵니다. Nhưng mà nhất định sẽ đến thời điểm chúng ta thu hoạch ở trong vui mừng ạ. 반드시 옵니다. Nhất định sẽ đến đây ạ. 주님 나라에 가면 알게 Nhất 되겠죠. định sẽ có ngày đó, và khi mà chúng ta đến trong vương quốc của Chúa thì chúng ta sẽ thấy được điều này 올해 ạ. 이제 얼마 남지 않았는데 Năm nay thì không còn bao lâu nữa là hết rồi ạ. 전도 집회 한 번 남았습니다. Bây giờ chúng ta còn một hội thảo kinh thánh cuối cùng của năm nay thôi ạ. 12월에 Vào tháng 12 ạ. 그때도 우리가 한 영혼이라도 우리 교회가 건지면 참 좋겠습니다. Rất mong rằng toàn bộ hội thánh của chúng ta có thể cùng hiệp lực với nhau để có thể cứu vớt được dù chỉ là một linh hồn ạ. 잠깐 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha yêu thương chúng con. 우리에게 하나님의 사랑을 부어 주시고 Chúa tuôn đổ tình yêu thương của Chúa cho chúng con, 주님의 사랑을 알게 하신 것 너무나 감사드립니다. và cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con biết về tình yêu thương của Ngài. 주님의 은혜 받은 자로서 Với tư cách là những người đã nhận được ân điển của Chúa, 주님 은혜를 갚아 갈 수 있도록 도와주시옵소서. xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể báo trả ân điển của Chúa. 우리가 하루 종일 주님의 은혜를 잊지 않게 해주시기 원합니다. Ông nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con sống hàng ngày và không quên đi ân điển của Chúa. 또 우리를 선한 일로 부르신 것처럼 그 부르심에 합당하게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Ông nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con sống xứng đáng với sự kêu gọi của Chúa. 주님, 우리가 어떻게 하면 전도할 수 있겠습니까? Chúa ơi, làm thế nào để cho chúng con có thể truyền giảng đây? 주님, 이 귀한 일에 우리가 참여될 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể cùng tham dự vào trong công việc quý báu của Chúa. 저희들에게 전도할 마음을 주시고 Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng muốn truyền giảng, 또 지혜와 능력도 더해 주시기 ban cho chúng 원합니다. con sự khôn ngoan và năng lực. 우리 교회를 통해서 계속 복음을 전해 주시는 것 참으로 Chúng con 감사드립니다. thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài vẫn cho chúng con được truyền giảng thông qua hội thánh của chúng con. 주님, 남은 2025년 한 해 동안 더 많은 씨를 뿌릴 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để trong thời gian còn lại của năm 2025 chúng con có thể gieo được nhiều hạt giống hơn nữa. 주님께 모든 것을 의탁드리오며 Chúng con xin giao phó mọi điều lên 예수님 cho Chúa, 이름으로 và chúng con thành kính cầu nguyện 기도드렸습니다. nhờ danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.